Kịch cắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Ai ra, mệt chết ta rồi. Xuyên không thành ai không thành. Lại xuyên thành kẻ xui xẻo phải thay huynh trưởng ở rể. Nhưng mà, ở rể thế này cũng không tệ, thoát khỏi cái hang sói kia. Lại còn vớ được một phu nhân giàu có. Thoải mái. Thật là thoải mái. Chẳng lẽ, đây chính là cái vị của việc ăn bám sao? Thơm. Thật là thơm. Nàng trông cũng không tệ. À, để ta tự giới thiệu. Ta tên Giang. À, cái đó. Ta biết tiếng tăm của ta không tốt, thật sự không tốt lắm. Nhưng nàng hãy yên tâm, ta là người rất dễ hòa hợp, nàng cứ từ từ tìm hiểu sẽ rõ, hay là chúng ta bàn chuyện hợp tác. Ta có thể giúp Đường ra một bước lên mây. Giang Vân, thu lại những tâm tư xảo quyệt của ngươi đi, nếu còn dám tiến thêm nửa bước, ta không ngại đêm nay. Thủ tiết. Đã là ở rể, ngươi phải tuân theo quy tắc của ta. Chúng ta ước pháp tam chương. Thứ nhất, không có sự cho phép của ta, không được đến gần ta trong vòng 3 trượng. Thứ hai, mọi việc lớn nhỏ của Đường ra, ngươi không được nhúng tay vào, càng không được gây rắc rối cho ta. Thứ ba, ngươi ngủ sàn, ta ngủ giường, đừng hòng có nửa phần phu thê chi thực. Hai điều đầu không thành vấn đề, nhưng điều thứ ba này ai cho ngươi nói? Đã là ở rể, tức là rể con gả vào nhà, không hỏi thì câm miệng. Nếu còn dám phá quy củ, ta sẽ sai người đánh nát miệng ngươi. Không hay rồi, tiểu thư. Tiểu thư không hay rồi. Tiểu thư, lão giúp sinh Giang Vạn Sơn kia đã dùng giá cao chặn hết mọi đường muối của chúng ta. Hắn còn giao khắp các xưởng muối ở Cô Tô rằng ai dám bán cho chúng ta một hạt muối, tức là đối đầu với cả Giang gia. Giờ đây, nhị phòng đang đòi chia gia sản. Lão gia tức giận đến mức đứng không vững ở tiền sảnh rồi. Hắn muốn bức tử Đường ra. Giang gia các ngươi quả nhiên không có ý tốt. Vừa sai ngươi đến làm ta trướng mắt, sau đó liền đâm Đường ra một dao. Thấy Đường ra gặp nạn, trong lòng ngươi hẳn rất hả hê chứ. Đại ca, ta đã sớm nói với huynh rồi, đừng nên trêu chọc cái sao chổi kia. Hắn vừa đến Đường ra liền gặp đại nạn. Ta đã bàn bạc với Giang gia rồi, chỉ cần chúng ta đem cửa hàng ở thành Nam gán cho họ, Giang gia sẽ bỏ qua cho chúng ta. Ngươi, Giang Vạn Sơn đã hứa với ta rồi, những cửa hàng Đường ra bán đi, sau này đều thuộc về ta. Ta, Đường tu nhân, phát đạt chỉ là chuyện sớm muộn. Ai dám bán cửa hàng? Ai dám bán cửa hàng? Đó là gia sản của dòng tộc. Không bán cửa hàng, lấy gì giao hàng? Lấy mạng sao? Nhị thúc, ngươi đừng vội. Ăn một quả táo đi, ta vừa đi ngang qua kho hàng kia, trong đó chẳng phải toàn là muối sao? Đi đi đi, ngươi đi chỗ khác đi. Ngươi là cái thá gì chứ? Ngươi chỉ là một con rể ở rể của Đường ra, ngươi hiểu cái quái gì? Đó đều là muối thô cả, muối hạ phẩm, vừa đắng vừa chát, đến heo cũng chẳng thèm ăn. Nhị đệ, ngươi bớt lời đi. Giang Vân à, ngươi mới đến đây, chớ nên gây chuyện. Đó đều là muối thô, quả thực không thể dùng cho người. Muối thô không dùng được, chẳng phải biến thành muối tinh là được sao? Hừ, nực cười. Ngươi tưởng mình là thần tiên sao? Biến thế nào? Chỉ bằng cái miệng ăn bám của ngươi thôi sao? Hả? Cút về hậu viện của ngươi đi, đây là nơi Đường ra nghị sự, không đến lượt ngươi ở đây mà chỉ trỏ. Hừ. Nhị thúc, chớ nên nói lời quá đáng.
Nếu ta nói ta có cách, có thể làm ra thứ muối tốt hơn muối xanh của Giang gia hàng chục lần. Ôi chao, ngươi đúng là nói khoác không sợ giật lưỡi. Nếu ngươi thật sự làm ra được, ta, Đường tu nhân, sẽ quỳ xuống đất, dập đầu gọi ngươi là tổ tông. Hừ, được thôi, nhị thúc, ta đồng ý với ngươi. Ngươi đừng quên, nếu ta làm ra được, ngươi phải quỳ xuống gọi ta là ngươi. Nhạc phụ đại nhân, xin nhạc phụ cho ta nửa ngày. Nếu ta không làm ra được cái mạng này của ta, xin đền cho Đường gia. Giang Vân, đó là thứ để ăn vào miệng. Nếu ngươi dám làm càn, không cần nhị thúc ra tay, ta sẽ phế ngươi trước. Thế này đi, nếu ta không làm ra được, mạng này của ta sẽ thuộc về nàng. Nhưng nếu ta làm ra được, mọi giao ước trước đây của chúng ta đều hủy bỏ. Hơn nữa, sau này giữa chúng ta, nàng phải nghe lời ta. Muối quả nhiên đã biến thành màu trắng. Đã đến giờ rồi. Ta muốn xem tên phế vật ngươi có thể biến ra thứ gì. Tiểu Thanh, ngươi sao vậy? Mau mời lang trung. Ngươi dám hại Tiểu Thanh, còn nói là chế muối, ngươi chế là độc dược thì có. Hừ, người đâu? Trói hắn lại, giao cho quan phủ. Muối này thật thơm ngon, không hề đắng chát hay tanh hôi. Không đắng không chát. Đây là cực phẩm, có thể sánh ngang với tuyết diêm tiến cống. Ngươi thật sự biết chế muối. Là ta sai rồi, ta đã hiểu lầm ngươi. Hiểu lầm không sao, Đường tiểu thư, chỉ cần tuân thủ giao ước là được. Chuyện nhỏ có thể nghe ngươi, chuyện lớn vẫn phải nghe ta. Cái này không thể nào. Thế nào, nhị thúc, muối này có ngon không? Lúc đó ngươi nói nếu ta chế ra muối, ngươi sẽ quỳ xuống gọi ta là gì ấy nhỉ? Ngươi sao dám? Đường ra huấn. Lời đã nói ra, ắt phải làm theo. Lời đã nói ra, ắt phải làm theo. Có tuyết diêm này rồi, ta xem Giang Vạn Sơn còn làm sao mà kiêu ngạo. Chúng ta hãy tức khắc khai trương, loan báo khắp thành. Ấy, khoan đã, nhạc phụ. Sao vậy Hiền tế? Đây chính là cọng rơm cứu mạng của Đường gia ta. Ồ, là ta suy tính chưa chu toàn. Hiền tế, phương pháp chế muối này, con muốn điều kiện gì mới chịu nhượng lại cho Đường gia? Cứ nói thẳng. À, ta đã ở rể vào Đường gia, tức là người của Đường gia. Phương pháp chế muối này, ta xin vô điều kiện hiến cho Đường gia. Chỉ là hiện giờ bán muối chỉ có thể giải quyết cái khó trước mắt. Giang gia vẫn bình an vô sự. Điều ta muốn là Giang gia phải nhả lại những gì đã nuốt vào, kể cả xương lẫn thịt. Vậy ý con là Giang gia không phải muốn chúng ta chết sao? Vậy thì chúng ta hãy chết cho họ xem. Từ bây giờ, chúng ta hãy lập tức phái người đến tiệm của Giang gia, giao lớn, mỗi cân muối 300 văn. Dù có phải đập nồi bán sắt, bán cả tổ trạch cũng phải mua. Ngươi điên rồi sao? Muốn chúng ta dâng tiền cho kẻ thù ư? Là dâng tang. Giang Vạn Sơn tham lam vô độ, biết chúng ta làm vậy, ắt sẽ điên cuồng tích trữ, thậm chí sẽ khuynh ra bại sản, lấy cả tiền chôn cất của hắn ra. Đến lúc đó, chúng ta sẽ bán đổ bán tháo muối của mình, khiến số muối trong tay hắn thành đồ bỏ đi, mất trắng. Tâm cơ thủ đoạn thế này, Giang gia lại nói hắn là đồ vô dụng. Họ rốt cuộc đang nghĩ gì? Hiền tế, chiêu mời quân vào chung này của con, còn lão luyện hơn cả ta. Ngươi đã làm ăn cả đời. Được, cứ làm theo lời con. Lần này, chúng ta phải khiến Giang gia không thể ngóc đầu lên được. Tên tiện chủng này tâm tư thật độc ác. Cha, người nhà họ Đường đang ở trước cửa tiệm chúng ta cầu xin mua muối. 300 văn một cân cũng mua đó ạ. Nghe nói Đường Tu Viễn đó đã ở nhà bán đồ cổ rồi. Đường Tu Viễn tên hèn nhát đó
cũng có ngày hôm nay. Cha, có bán không ạ? Đây là lợi nhuận khổng lồ đó. Không bán. Một hạt muối cũng không bán. Con hãy tiếp tục thu mua muối lẻ trên thị trường. Ta muốn Đường ra không mua được một hạt muối nào. Giang lão gia, không hay rồi, không hay rồi. Trúng kế rồi. Ý gì? Ôi chao, cái tên Giang Vân đó không biết từ khi nào đã chế ra một loại muối tuyết rồi. Đường ra mua muối chỉ là một cái cớ, mục đích là để ngài dồn hết tiền vào muối xanh. Đợi đến khi ngài dồn hết tiền vào đó, không còn tiền nữa, họ sẽ bán đổ bán tháo muối tuyết. Ai? Giang Vân. Đường tu nhân, ngươi có phải đã già lẩm cẩm rồi không? Hắn ta còn không biết mấy chữ, làm sao có thể chế muối được? Hừ, cái kẻ vô dụng này, nếu hắn có tài cán như vậy, há lại cam tâm làm rể ở đây sao? Ôi chao, lão gia, việc này tiểu nhân tận mắt chứng kiến. Còn nếm thử rồi, quả thực là tuyết diêm. Đến lúc đó, số muối của Giang gia e rằng sẽ mục nát trong kho mất thôi. Sao có thể như vậy được, hắn chỉ là một kẻ vô dụng. Cha, điều này tuyệt đối không thể, chắc chắn Đường ra đã tìm được cao nhân nào đó rồi đem công lao gán cho Giang Vân. Bất kể có phải do hắn làm hay không, chỉ cần có thứ này trong tay, chúng ta sẽ gặp nguy hiểm lớn. Cha, vậy mấy vạn cân muối chúng ta đã tích trữ chẳng phải sẽ lỗ nặng sao? Gấp gáp làm gì? Nếu như Đường ra muốn dùng tuyết diêm để xoay chuyển tình thế, ta sẽ chặn đứng đường của chúng. Phu nhân. Dạ, lão gia, ngươi hãy đi trộm công thức đó về đây. À, nếu ngươi không trộm được, ta sẽ đem chuyện ngươi mật báo, kể cho Đường Tu Viễn nghe. Lão gia, cái này, nếu ngươi trộm được, cửa hàng của Đường gia sẽ thuộc về ngươi. Ta sẽ trộm. Được. Khiếu Nhi, lại đây. Dạ, vài ngày nữa, Ninh Hương Lâu sẽ tổ chức thi hội. Con phải tìm cách để Giang Vân tham gia. Cha, lúc này còn lo gì thi hội nữa? Ôi chao, vô tri. Đây gọi là điều hổ ly sơn. Giang Vân tham gia thi hội mới có người giữ chân hắn. Lúc này, tu nhân mới có cơ hội đi trộm công thức. Tốt nhất là khiến hắn thân bại danh liệt. Ta muốn cho hắn biết, không phải ai cũng có thể sở hữu những thứ này. Con hiểu rồi, cha, cha cứ yên tâm. Con nhất định sẽ cho hắn đủ thể diện. Mấy ngày nay, nhị thúc của nàng lén lút cứ quanh quẩn trong viện này. Xem ra con cá này đã cắn câu rồi. Giang gia vốn đa nghi. Làm sao tin được công thức này của ngươi? Họ sẽ không tin ta, một kẻ vô dụng có tài cán như vậy. Nhưng lòng tham của họ và nỗi sợ thất bại, chỉ cần có một tia cơ hội, họ sẽ như chó đói mà lao vào. Tuy nhiên, công thức này quả thực có thể làm ra muối trắng, nhưng vài ngày sau sẽ hóa đen và đắng chát. Ngươi thật là độc ác. Đối phó với kẻ xấu, phải dùng cách còn xấu xa hơn cả kẻ xấu. Giang Vân, trước đây ta đã nói những lời không hay về ngươi, là lỗi của ta. Nhưng ta vẫn không thể hiểu nổi. Vì sao ngươi tài giỏi như vậy, lại phải làm rể Đường ra, lại còn giúp chúng ta nữa? Có lẽ nào, ta đây, tuy tâm tư có phần xấu xa, nhưng lòng dạ lại rất tốt. Đừng có ở đây mà nói nhảm nữa. Rốt cuộc ấy. Phải rồi, ta phải mau chóng chuẩn bị một món đại lễ cho Giang Tiếu đại tài tử của chúng ta. Chủ quán, bút lông sói này bán thế nào? Khoan đã, cây bút này bổn công tử muốn mua. Vương Thế Văn, con trai của hộ bộ thượng thư, thường ngày rất yêu thích thi từ họa phẩm. Hôm nay, cuối cùng cũng để ta câu được con cá lớn này rồi. Vị công tử này, phàm chuyện gì cũng phải xét đến trước sau. Ta trả gấp đôi.
Ngươi mua cây bút lông sói này có phải để mô phỏng bức họa trên quạt này không? Xin thứ lỗi cho ta nói thẳng, bức họa này màu sắc tạp loạn, phong cách cứng nhắc. Ngươi bỏ giá cao mua nó, thật là lỗ vốn. Ngươi hiểu gì chứ? Đây là bút tích của danh gia. Chủ quán. Bút mực mau dâng lên. Vâng. Đây là họa pháp gì vậy? Cứ như vật sống vậy. Chỉ là tiểu xảo vặt, không đáng nhắc đến. Xin cáo từ. Ấy. Huynh đài xin hãy dừng bước. Vừa rồi là lỗi của ta, tại hạ Vương Thế Văn. Huynh đài có thần kỹ, có thể kết giao bằng hữu chăng? Vương huynh, đã nghe danh từ lâu, thật không may. Hiện tại ta có việc. Hay là thế này, ngày mai tại thi hội Ninh Hương Lâu, chúng ta sẽ gặp lại. Thi hội Ninh Hương Lâu. Tất cả tài tử trong thành đều tham gia. Hừ. Ta thấy đó chính là Hồng Môn Yến. Vào đi. Sao lại là nàng? Đêm dài đằng đẵng, nàng cũng không ngủ được sao? Ngươi đã vô tư trao phương pháp chế muối cho Đường gia, nay lại muốn đi vào chốn hiểm nguy, có đáng không? Giữa ta và ngươi chỉ là một tờ khế ước, nếu ngươi muốn đi, cầm lấy phương thuốc đó, đủ để ở nơi khác sống phú, quý cả đời. Đi. Ta đi đâu đây? Cả Cô Tô đều biết, ta là phế vật bị Giang gia vứt bỏ. Nếu Đường gia lại sụp đổ, ta biết đi đâu. Hơn nữa, đã bái Đường thành thân, thì ta không có lý do gì để nàng phải chịu thiệt thòi nữa. Trên người thơm thật, chỉ là khăn che mặt quá tốt, thật sự không nhìn rõ mặt, thật tò mò quá. Thi hội ngày mai, Giang Tiếu rõ ràng là muốn làm nhục ngươi, nếu ngươi không muốn đi, ta có thể nhờ phụ thân ra mặt từ chối. Đây là đang lo lắng cho ta sao? Ai lo lắng cho ngươi chứ? Ta là sợ ngươi làm phiền Đường gia. Được. Nhưng mà ta nhất định phải đi. Nếu con hổ này không rời núi, thì lũ chuột trong nhà này làm sao dám ra ngoài trộm đồ. Nhưng hắn ngày mai nhất định sẽ tìm mọi cách hãm hại ngươi. Ngươi thật sự không sợ sao? Sợ. Trong từ điển của ta không có chữ này. Hay là chúng ta lại đánh cược một lần nữa? Lại cược gì nữa? Nếu ngày mai ta không chỉ bình an vô sự, mà còn khiến Giang Tiếu mất mặt ê chề, nàng có thể cho ta biết bên dưới tấm mịch ly kia rốt cuộc đang che giấu bí mật gì? Này, Giang công tử, lại đây, ngồi xuống, rót rượu đi. Nào. Này, chư vị, thi hội hôm nay, bản công tử có mời tới một vị khách quý, mọi người hãy mở to mắt mà xem cho kỹ. Chẳng phải đây là nhị công tử đã ở rể nhà họ Đường sao? Sao vừa bước vào đã nồng nặc mùi chua thế này? Nhà họ Đường chẳng lẽ đến cả một bộ y phục tử tế cũng không mua nổi sao? Người ta giờ là kẻ đã gả đi rồi, chắc là đêm qua không hầu hạ cho ả xấu xí đó được thỏa mãn nên mới chịu khổ thế này chứ gì. Giang Vân, nó chính là bát nước bẩn mà nhà họ Giang ta đã hát đi, nhưng đại ca đây là người nhân từ, nể mặt ngươi một chút. Người đâu? Đặt cho nhị công tử một cái ghế đầu ở góc tường kia. Không cần khách sáo đâu đại ca, ta tới đây là để dự thi hội, chứ không phải để xem lũ các ngươi diễn trò khỉ. Ngươi được voi đòi tiên đấy à? Ngươi chỉ là con chó mà nhà họ Giang ta nuôi thôi, tưởng đến nhà họ Đường là có thể đổi đời được sao hả? Sao nào? Ngươi chưa bị đại tiểu thư nhà họ Đường, cái ả xấu xí đó, làm cho sợ đến mềm nhũn cả người rồi sao? Đại ca, sao trong đầu huynh lúc nào cũng chỉ... cũng phải thôi, con người huynh ấy làm thơ thì như đang phát tình, nhìn người thì như đang phát xuân, trong đầu ngoài mấy chuyện phòng the đó ra thì chẳng chứa nổi thứ gì khác cả. Ngươi muốn chết à? Là Liễu lão bản, thi hội hôm nay chính là do nàng chủ trì. Được diện kiến đệ nhất mỹ nhân Cô Tô, Liễu lão bản đời này không còn gì hối tiếc.
Thiếp thân Liễu Như Yên, xin ra mắt các vị công tử, đêm nay xin lấy trữ tình làm đề, kính mong các vị công tử chỉ giáo. Đêm nay xin lấy trữ tình làm đề, kính mong các vị công tử chỉ giáo. Lấy trữ tình làm đề sao? Đã nghe rõ đề chưa? Nếu chưa nghe rõ, bản công tử sẽ làm một bài mẫu cho các ngươi xem. Bắt đầu thôi. Gấm vóc bình ngọc hương tỏa nhẹ, tuy ngọc đồng tâm kết ổ uyên ương, tơ tình miên man chẳng dứt đoạn. Tuổi tuổi 5 năm chung gối xuân. Hay, bài thơ của Giang đại công tử đây thật tình sâu ý thiết, thật là thơ hay. Thứ gì thế này? Giang đại công tử không hổ danh là bậc tài tuấn đứng đầu Cô Tô, quả là lựa chọn số 1 cho ngôi vị khôi thủ đêm nay. Từ ngữ chất đống, tục tĩu không chịu nổi. Giang công tử, văn tài thật tốt. Sao nào, đã nghĩ ra chưa? Ai cũng biết, kẻ ở rể như ngươi chẳng qua chỉ là súc vật nhà họ Đường mua về. Loại người như ngươi, đến cả tôn nghiêm cũng đã bán rẻ thì hiểu thế nào là tình chứ? Phải đó, một kẻ ăn bám mà cũng đòi bàn chuyện tình yêu sao, thật nực cười. Nhưng đối diện với ả xấu xí đó chắc là có tình, cũng thành vô tình thôi. Này, ngươi nói xem nào, hương vị của Đường tiểu thư thế nào vậy? Ngươi cười gì? Đại ca, đương nhiên ta cười bài thơ của huynh rồi. Bài thơ này của huynh quả là tình chân ý thiết, nhưng sao cái tình này nghe như là chuyện thò ra thụt vào vậy? Đây mà cũng gọi là thơ ư? Mấy câu về của ăn mày ngoài cửa còn hay hơn của ngươi. Ngươi hiểu gì chứ? Cái đồ vô học như ngươi còn dám nói ta? Đúng vậy, ngươi chỉ là một tên con rể ở rể, chẳng hiểu gì, có tư cách gì mà bình phẩm đại thiếu gia? Phải đó, phải đó. Tên thảo bao như ngươi đến đây chỉ làm ô uế văn chương, biết điều thì mau chóng tạ lỗi với đại thiếu gia rồi cút đi. Cút đi. Cút ra ngoài. Này, nghe ta nói. Thế này, nếu ngươi không làm được thơ thì ngươi phải công khai thừa nhận ngươi là con thứ mà Đường ra mua về, rồi chui qua háng của ta. Được. Vậy nếu ta làm ra một bài thơ khiến Liễu lão bản phải gật đầu khen ngợi, thì ngươi phải dập đầu ta 3 cái thật kêu, rồi gọi ta một tiếng ông nội. Sao hắn lại tự tin đến vậy? Giang gia đại thiếu gia làm thơ gì thế này? Quả nhiên là một kẻ vô tri. Hừ, còn dám chế giễu Giang huynh như vậy. Chư vị, xin hãy tạm yên lặng. Vị công tử này đã có dũng khí tiến lên, chi bằng mọi người hãy lắng nghe xem hắn có thể làm ra thơ gì. Liễu lão bản đã lên tiếng rồi, vậy thì hãy nghe thử xem sao. Hắn có thể làm ra thơ gì chứ? Được nước lần tới, hắn ta có vắt óc suy nghĩ cũng chỉ làm ra mấy câu thơ vớ vẩn mà thôi. Hừ, đồ tiện chủng, rõ ràng một chữ cũng không biết, ta xem ngươi còn giả vờ đến bao giờ. Nếu đại ca đã phóng ngọc dẫn ngọc, vậy thì tiếp theo tiểu đệ xin múa rìu qua mắt thợ. Đại ca nói ta không hiểu tình, nhưng ta lại cho rằng trên đời này cái tình khổ nhất chính là lòng người dễ đổi thay. Nhân sinh nhược chỉ như sơ kiến, hà sự thu phong bi họa phiến. Nếu mãi tình ta tựa thở nào, quạt hoa phải lụy gió thu sao. Bỗng đâu người ấy thay lòng dạ, lại nói tim ai dễ đổi trao. Ly sơn lời cạn nửa đêm thâu, mưa đổ trung ngưng có trách đâu. Bởi đâu bội bạc áo vàng ai,
chắp cánh liền cành xưa thắm thiết. Cái này, bài từ này tuy có ý cảnh, nhưng quá bi thương, mất đi sự trung chính, không phải là đạo thượng phẩm, đúng, không phải đạo thượng phẩm. Phải đó, không phải đạo thượng phẩm, đúng. Bài từ của Giang công tử, viết hết nỗi lòng rung động, kể hết sự ly biệt, quả là tác phẩm của bậc đại gia, quá khen, quá khen. Bài từ này thật sự quá hay. Không ngờ Giang nhị công tử cũng có tài năng như vậy, cứ tưởng Giang đại công tử đã là tài tuấn đứng đầu. Không ngờ nhị công tử này còn xuất sắc hơn cả huynh ấy. Phải đó, thật không ngờ. Như Yên, tạ ơn công tử ban từ. Đêm nay, Như Yên nguyện trải chiếu chờ đợi, chỉ mong được cùng công tử đàm luận thi từ. Đàm luận thi từ. Câm miệng. Tất cả câm miệng cho ta, giả dối, hắn nhất định là sao chép. Một kẻ phế vật đến tên mình cũng không viết nổi. Làm sao có thể làm ra thơ từ như vậy hả? Chắc chắn là sao chép, hắn là kẻ trộm. Chắc chắn là sao chép, hắn là kẻ trộm. Đại ca nói ta sao chép, có bằng chứng chăng? Giang Vân, ta còn lạ gì ngươi nữa? Ngươi chưa từng đọc một quyển sách nào, làm sao có thể làm ra thơ từ như vậy? Ngươi chỉ là một kẻ vô học, chỉ xứng làm một tên ở rể. Kẻ ở rể thì không thể có văn tài sao? Ai đã định ra điều này? Giang gia các người không mời thầy dạy ta, chẳng lẽ ta không thể tự mình đọc sách, tự mình khai sáng sao? Cái lý lẽ này của ngươi còn lố bịch hơn cả câu về vừa rồi của ngươi. Ngươi nói ta sao chép phải không? Được. Nếu bất kỳ ai trong số quý vị có thể nói ra ta đã sao chép của ai, ta lập tức quỳ xuống dập đầu tạ lỗi. Bài từ này tuyệt diệu đến thế. Nếu là của người khác, trước đây chúng ta sao chưa từng nghe qua? Đúng vậy, phải đó, Giang đại thiếu gia, ngươi nói xem, hắn đã sao chép từ của ai vậy? Phải đó. Đại ca sao không nói gì nữa? Chẳng lẽ là không dám thua sao? Ta thua cái ma nhà ngươi. Ngươi chính là một tên lừa đảo, ta không đánh gãy tay chân ngươi, xem ngươi còn sao chép thế nào nữa. Giang Khiếu, ngươi dám làm càn trong tụ hương lâu của ta sao? Cút ra, cái đồ tiểu yêu tinh, ta sẽ đánh chết ngươi. Ta xem ai dám động vào hắn. Ai dám động vào ta? Vương công tử. Đáng ghét, Vương Thế Văn, con trai của hộ bộ thượng thư, hắn sao lại ở đây? Nếu đắc tội với hắn, việc làm ăn của gia tộc sẽ tan tành. Giang đại thiếu gia, oai phong lẫm liệt quá nhỉ. Trước hết nói bằng hữu của ta sao chép, lại còn nói bản công tử không biết nhìn người. Không dám, Vương công tử, hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Hắn sao lại nói là bằng hữu với tên vô học đó? Ồ, thì ra là hiểu lầm. Đúng. Vậy thì lời cá cược vừa rồi tính sao đây? Phải đó, tính sao đây? Ta vẫn đang chờ đây. Ông nội. Khoan đã. Ngươi lại muốn làm gì nữa? Không phải đại ca, ngươi xem không khí đã đến mức này rồi. Ngươi vừa rồi đã mắng nương tử của ta. Ồ, cả Liễu lão bản nữa. Ngươi hãy cùng tạ lỗi đi. Ngươi muốn ta tạ lỗi với bọn họ ư? Địa vị Giang gia ta, chẳng lẽ ngươi không rõ? Địa vị gì? Ta nào có hay. Được, Giang Vân, ngươi hãy nhớ kỹ lời này. Thứ lỗi với ai? Giang Hiếu ta, thứ lỗi cùng Liễu lão bản, thứ lỗi cùng Đường tiểu thư. Cút đi. Trong nhà còn có bất ngờ lớn hơn đang đợi ngươi đấy. Chàng ấy quả nhiên liệu sự như thần.
chẳng hay bên thi hội ra sao rồi. Thật sảng khoái. Cái tên Giang Hiếu vô trí đó, hôm nay mất mặt quá chừng. Giang huynh, sau này huynh e rằng sẽ thành tài tử số một Cô Tô này. Đều là hư danh cả. Hôm nay vẫn là phải đa tạ Vương huynh. Nếu không có huynh, e rằng ta có lòng thoát thân. Huynh đệ ta vừa gặp đã như cố chi, cần chi khách sáo. Nhưng Giang Vân này, Giang gia đó, dẫu sao cũng là cường hào địa phương, sau này e rằng khó tránh khỏi gây sự với huynh. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Hay, thật có khí phách. Bằng hữu như huynh, Vương Thế Văn ta đã nhận định rồi. Nếu đã vậy, ta cũng hiến cho huynh một kế. Giang huynh thấy nghênh hương lâu này thế nào? Là lầu quán số 1 Cô Tô, tin tức linh thông, tất nhiên là cực tốt. Chẳng giấu gì huynh, chủ nhân đứng sau nghênh hương lâu này chính là tại hạ. Lão gia nhà ta là hộ bộ thượng thư, ta ở Cô Tô này cũng có chút tiếng nói. Ồ, đây lại là Vương. Nô gia chỉ thay Vương công tử trông nom đôi chút. Vương công tử mở nghênh hương lâu này không chỉ để làm ăn, mà còn để kết giao anh tài thiên hạ. Giang huynh, sau này có bất kỳ phiền phức nào cứ đến nghênh hương lâu này tìm ta, hoặc Như Yên, Vương Thế Văn ta có thể làm được, tuyệt không từ nan. Vương huynh đối đãi chân thành như vậy, Giang Vân này khắc ghi trong lòng. Ta kính Vương huynh. Cạn. Cha, con muốn giết Giang Vân, con muốn giết hắn. Đủ rồi. Ngươi ở nhà phát điên thì có ích gì chứ hả? Cả Vương Thế Văn cũng đã xuất hiện, ngươi làm được gì? Cha, cha có biết tên hỗn đó bắt con quỳ xuống, rồi bắt con gọi hắn là ông nội, bắt con dập đầu không? Sau này con làm sao mà ngẩng mặt lên được nữa? Cái mặt già này của cha đều bị ngươi làm mất hết rồi. Giang lão gia. Ấy, Giang lão gia, Giang lão gia. Xong rồi. Phương thuốc ấy đã có rồi. Đưa ta xem. Hay lắm. Chẳng trách hắn có thể chế ra tuyết diêm. Thì ra bí mật đều nằm ở đây. Phụ thân, phương thuốc này có dùng được chăng? Lập tức sai thợ thuyền thử chế tạo. Lần này không được phép có sai sót nữa. Dạ, phụ thân. Khiếu Nhi, đừng để phụ thân nghi ngờ năng lực quản lý Giang gia của con. Phụ thân cứ yên tâm, con tuyệt đối sẽ không làm người thất vọng. Lão gia, muối này hầu như không có vị đắng chát, quả đúng là tuyết diêm. Phụ thân, phương pháp chế muối này vừa nhanh lại ít hao phí thanh diêm, chúng ta phát tài rồi. Trời giúp ta vậy. Đừng tu viễn, Giang Vân. Dù có Vương Thế Văn che chở cho đường ra bọn chúng thì sao chứ, kẻ thắng cuối cùng vẫn là ta. Mau chóng, đêm nay đem số thanh diêm chúng ta tích trữ đều đổi thành tuyết diêm. Phải kịp trước khi đường ra bọn chúng tung ra thị trường. Rõ. Cô Tô Thành rốt cuộc vẫn phải mang họ Giang. Quý vị, tuyết diêm Giang ra mắt thị trường chỉ 70 văn một cân. Người qua kẻ lại đừng bỏ lỡ. Người qua kẻ lại đừng bỏ lỡ. Cô Tô này quả thật có Giang gia, nhưng là Giang của Giang Vân ta. Cô gia, đã đến lúc này rồi, sao người còn cười được? Đừng vội, ai cũng có phần, ta cũng muốn, cho ta một ít. Từng người một. Tiểu thư, thế này phải làm sao đây? Tiểu thư, ngươi nói gì? Nàng đang nghĩ gì mà nhập tâm vậy? Ta đang nghĩ bài thơ ngươi làm ở Ngưng Hương lâu. Nàng còn có tâm trạng nghĩ thơ ư? Nắm giữ phương pháp chế muối, thủ đoạn kinh doanh tàn nhẫn, lại có tài văn chương truyền đời như vậy. Rốt cuộc chàng là ai? Nhưng nàng đã nhắc đến thơ.
ta liền nhớ đến lời cá cược của chúng ta. Nàng có thể cho ta biết, dưới chiếc khăn che mặt kia, rốt cuộc ẩn chứa bí mật gì không? Tổ huấn Đường gia có nói, lời đã nói ra phải giữ lời. Nương tử định, khi nào thì giữ lời đây? Ta khi nào từng cá cược với ngươi? Nếu có thì cũng là ngươi nói trước. Đây đã là lần thứ 2 rồi. Sao nàng, tiểu thư? Đừng bận tâm đến lời cá cược gì đó nữa. Khách hàng đều chạy sang Giang gia rồi, chúng ta phải làm sao đây? Sẽ có một ngày, ta sẽ khiến nàng cam tâm tình nguyện tự mình tháo nó xuống. Vậy thì đóng cửa thôi. Cái gì? Đóng cửa? Tiệm muối Đường gia đóng cửa nghỉ bán. Nghỉ 3 ngày. Cút đi. Gian thương. Gian thương. Gian thương bán muối giả, chưa đầy 3 ngày đã đen xì, trả tiền. Mẫu thân ta dùng muối này liền nôn mửa tiêu chảy, nay vẫn còn nằm trên giường, mau bồi thường đi. Là do các ngươi bảo quản không đúng cách, bị ẩm ướt, liên quan gì đến Giang gia chúng ta? Nói bậy. Muối cả thành đều hỏng, chẳng lẽ người cả thành đều bảo quản không đúng cách sao? Đập nát cái tiệm đen này, đập tiệm đen. Đập tiệm đen. Dừng lại. Khoan đã. Khoan đã. Phương thuốc này là do Đường gia đưa. Đường gia? Đường gia? Chính là Giang Vân đó. Cái tên con rể ở rể đó hại các ngươi. Này, các ngươi xem, lại đây, lại đây. Các ngươi xem kìa. Cửa nhà họ bây giờ đều đóng kín, họ không còn mặt mũi nào gặp người. Các ngươi xem, đóng cửa rồi chứ, không còn mặt mũi gặp người, nên đóng cửa đó. Đúng vậy, hắn không mở cửa. Gian thương. Giang đại thiếu gia, ngươi thật đúng là không làm được việc gì, lại đổ lỗi cho trời đất. Cái tài đổ lỗi của ngươi thật là tuyệt diệu. Hừ, Giang Vân, ngươi còn dám ra mặt sao? Phương thuốc giả chính là do ngươi đưa. Ngươi nói phương thuốc này của ta là giả? Vậy thì ta sẽ trước mặt mọi người kiểm nghiệm thật giả của muối tuyết này. Người đâu? Mang bát lên. Vị đại tỷ này, có thể cho ta mượn chút muối được không? Được. Chư vị xin hãy xem. Muối tuyết này sở dĩ gọi là muối tuyết, không chỉ vì nó trắng như tuyết, mà còn vì nó giống như tuyết, tan ngay khi gặp nước. Chư vị xin hãy xem, bát nước muối của Đường gia ta đây, trong suốt tận đáy. Còn nhìn xem bát nước của Giang gia này, đục ngầu không chịu được, thậm chí dưới đáy bát còn có tạp chất. Cái này, đúng vậy, đúng vậy, hoàn toàn không giống nhau. Chư vị, đây rõ ràng là Giang gia hắn đánh cắp phương pháp chế muối của Đường gia ta, lấy hàng kém chất lượng lừa gạt hại người. Lừa đảo, trả tiền, đánh chết hắn. Hết rồi, đánh chết hắn, trả tiền. Lừa đảo, trả tiền. Chư vị. Ta đây, tâm địa lương thiện, không nỡ nhìn mọi người bị lừa gạt. Thế này đi, từ hôm nay trở đi, liên tục 3 ngày, tiệm muối Đường gia ta, 50 văn một cân muối. Ôi chao, 50 văn. Ta vừa mới thấy, muối tuyết Đường gia này chất lượng rất tốt. Nói như vậy, trả lại tiền 1 cân muối tuyết của Giang gia, có thể mua được 1 cân muối tuyết Đường gia, mà còn dư tiền nữa. Đúng vậy, phải. Vậy còn chờ gì nữa, bắt hắn đòi tiền, trả tiền. Trả tiền là được chứ gì. Giang Vân, ngươi hãy đợi đấy, ta với ngươi chưa xong đâu. Gian thương kia, đừng hòng chạy thoát. Cha, gia tộc ta nợ nần chồng chất, mấy vạn cân muối tích trữ, đến kẻ thu mua phế liệu cũng chê chật chỗ. Cha ơi, ta chưa thua, ta vẫn còn cửa hàng. Lão gia, vừa có tin báo, tiệm cầm đồ đã thế chấp. Tất cả cửa hàng của chúng ta cho Đường gia rồi, tài sản của Giang gia hơn nửa đã đổi sang họ Đường. Cái gì? Đổi sang họ Đường rồi ư? Cha, lão gia,
Cha. Ngươi đừng chết mà, ngươi chết rồi ai trả nợ? Cha, ngươi tỉnh lại đi. Cha. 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 Giang Vân. Là ta đã xem thường ngươi. Dù ta có chết, cũng phải kéo ngươi vào đường ra. Cùng chết. Cùng chết. Cha. Ngươi tỉnh lại đi. Cha. Thật sảng khoái. Thật sảng khoái. Quá sảng khoái. 6 cửa hàng tốt nhất của Giang gia giờ đây đều thuộc về đường ra chúng ta. Giang gia tác oai tác quái, không ngờ phu quân chỉ dùng chút mưu kế đã khiến bọn họ sụp đổ rồi. Phu quân. Nàng vừa gọi ta là gì? Phu quân. Ồ. Nhưng mọi chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Sao vậy? Chẳng lẽ bọn họ còn có thể gây sóng gió gì sao? Đường ra chúng ta, trước đây nhiều lắm cũng chỉ là phú tộc. Nay thôn tính phần lớn sản nghiệp của Giang gia. Chỉ có thể gọi là cự phú. Nhưng trong mắt một số người, chúng ta chẳng khác nào con heo béo chờ bị sảy thịt. Chàng nói là quan phủ sao? Đúng vậy. Thương nhân tuy có tiền, nhưng dưới 2 chữ quan kia cũng chẳng làm được gì. Nếu Giang Vạn Sơn liên kết với quan phủ, phản cắn chúng ta một miếng, chúng ta biết làm sao. Vậy phải làm sao đây? Cho nên, chúng ta phải có danh tiếng, khiến quan phủ không dám tùy tiện động đến. Ta muốn toàn bộ Cô Tô, thậm chí là toàn thiên hạ bách tính và sĩ tử, đều đứng về phía chúng ta. Vì chiến trường thương nghiệp đã kết thúc. Tiếp theo, đã đến lúc chơi trò tao nhã rồi. Trưởng quầy. Ôi! Việc buôn bán này thật ảm đạm quá. Đây chẳng phải Giang công tử sao? Giờ đây công tử là nhân vật phong vân ấy. Thế nào? Hôm nay cũng đến mua bút sao? Hôm nay không mua. Hôm nay, ta sẽ ban cho ngươi một phen phú quý. Phú quý ư? Ta đây, có viết một cuốn thoại bản, muốn nhờ ngươi in vài trăm bản để bán. Giang công tử, họa bản này của ngài, mở đầu quả là mới lạ, nhưng toàn thiên đều là lời lẽ tầm thường, e rằng khó mà đăng đại nhã chi đường. Nếu ngài dùng thái độ khi làm thơ mà viết họa bản thì mới được, e rằng việc buôn bán này không dễ dàng đâu. Ngâm thơ thì được, chứ văn ngôn ta làm sao mà viết nổi. Vậy nếu như thêm vào thứ này thì sao? Ta đây, đây. Nữ tử này là ai? Nàng ta đẹp quá đỗi. Mỹ nhân tuyệt sắc này. Đây gọi là tranh minh họa. Mua sách tặng tranh. Chủ quán, ngài hãy tin ta, đợi khi sách này được xuất bản, nhất định sẽ khiến cửa tiệm của ngài bị người ta đạp đổ. Được. Chỉ vì tài vẽ của Giang công tử, việc này ta nhận. Thật sảng khoái. Đến lúc đó, tên của ta hãy in lớn một chút nhé. Đi thôi. Thân là rể phụ mà không lấy làm hổ thẹn, lại còn mang danh đó đi khắp nơi. Quả là một kỳ nhân. Chẳng trách được Vương công tử trọng dụng. Vị kia nếu gặp người này, chắc hẳn cũng sẽ có hứng thú. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Đường Tu Viễn à, đường Tu Viễn, kiếm nhiều tiền như vậy mà chỉ cho lão tử uống nước canh. Hừ. Gia sản của đường gia này đáng lẽ phải có phần của ta. Nhị thúc, đêm khuya thế này còn đi đâu kiếm chắc vậy? Các ngươi, lão nhị, ngươi thật khiến ta thất vọng. Chuyện trộm bí phương ta còn chưa tính sổ với ngươi, ngươi còn dám trộm tiền của gia đình. Đại ca, ta không trộm, ta chỉ đến xem thôi. Hừ, người này không thể giữ lại, lặp đi lặp lại lỗi lầm, lộ rõ vẻ gian xảo. Báo quan đi. Đại ca, không thể báo quan. Đại ca, ta sai rồi, ta biết lỗi rồi. Ta cũng bị ma xui quỷ khiến thôi. Đại ca, nếu huynh báo quan, ta sẽ tiêu đời mất.
Ta là đệ đệ ruột của huynh mà. Hiền tế, hắn tuy có phạm lỗi nhưng dù sao cũng là người của Đường gia. Hay là trước hết hãy giam hắn vào nhà củi vài ngày để hắn tự kiểm điểm, rồi sau đó sẽ xử lý. Nhạc phụ ta lòng dạ mềm yếu, phải chịu chút thiệt thòi mới khiến ông ấy cứng rắn hơn được. Việc này đương nhiên nghe theo người. Người đâu? Giam người này vào nhà củi, canh giữ nghiêm ngặt. Ngươi? Vâng, đại ca, huynh không thể giam ta. Đại ca, ta sai rồi, ta biết lỗi rồi. Đại ca, ta biết lỗi rồi, đại ca. Giang Vân, Đường Tu Viễn, là các ngươi bất nhân trước, chớ trách lão tử bất nghĩa. Cô ra cứ an tâm, ta đã phái người bám theo rồi. Đường tu nhân, ta rất mong chờ xem ngươi sẽ dẫn dụ được một con cá lớn đến nhường nào. Giang lão gia, Giang lão gia, Giang lão gia, cứu mạng với lão già kia. Ngươi còn dám vác mặt tới đây sao? Chính vì cái phương thuốc giả ngươi đưa khiến gia tộc ta lâm vào cảnh khốn cùng này. Ta giết ngươi, đại thiếu gia. Xin người tha mạng, đại thiếu gia. Tất cả là do tên tiểu tử Giang Vân, thằng danh con nó bày mưu hãm hại lão phu. Nó còn dọa báo quan bắt ta nữa, may mà ta chạy thoát thân kịp. Giang lão gia, chúng ta vốn là châu chấu trên cùng một sợi dây, ngài không thể bỏ mặc ta được sao? Ngươi đang đe dọa ta đó ư? Không, không hề. Ta tới đây là để hiến kế cho ngài. Giang lão gia, ta có bằng chứng, ngài lại có nhân mạch, chỉ cần tìm thêm vài thương nhân liên danh, kiện hắn một trận ra trò. Đồ ngốc. Nhà họ Đường kinh doanh đã mấy chục năm nay, sổ sách của chúng sạch sẽ không tì vết. Ngươi xem, lại mang thứ tẩy xóa lem nhem này ra lừa ta, rồi dùng nó để đi kiện quan. Ngươi chê mạng mình sống quá lâu rồi sao? Cha, vậy giờ phải làm sao đây? Nhìn cho kỹ đây, đây mới là sổ sách thật. Lão gia, xem ra ngài đã sớm chuẩn bị chu toàn. Phu nhân à, ngươi vốn là người nhà họ Đường. Cuốn sổ sách trong tay ngươi đây mới là thứ thật. Còn cái kia chính là thứ Giang Vân dùng để lừa gạt quan phủ. Bất kể ai hỏi, ngươi cứ khẳng định đây mới là sổ sách thật. Diệu kế, Giang lão gia. Như vậy, dù nhà họ Đường có đưa ra sổ sách thật, hắn cũng chẳng thể nào biện bạch được nữa. Chỉ cần định tội được, tài sản nhà họ Đường sẽ bị tịch thu xung công. Chúng ta không những trả được thù, mà còn có thể chia chác một phần lợi ích. Lần này, ta muốn nhà họ Đường và Giang Vân, ta nhất định phải khiến chúng chết thật thê thảm. Còn hàng không, còn đủ cả. Cho ta một cuốn Bạch Xà Truyện, ta lấy bản có tranh minh họa ấy, ta cũng muốn. Để dành cho ta một cuốn, ta cũng muốn nữa. Được, ta cũng muốn. Đừng chen lấn, ai cũng có phần. Ta cũng muốn. Bạch Xà Truyện. Thứ này lại do con rể nhà họ Đường viết sao? Nhìn người phụ nữ hắn vẽ kìa, chẳng khác nào tiên nữ dáng trần. Đúng. Tên hòa thượng Pháp Hải kia, chẳng phân biệt phải trái đúng sai, cứ khăng khăng đòi chia rẽ Tuyên Ương nhà người ta, thật là. Pháp Hải chẳng hiểu tình yêu. Cái lão Pháp Hải này nhận tiền rồi bắt bớ lung tung, y hệt tên chi phủ tạp chủng kia. Này,
trốn đông người, chớ có nói cản. Chúc các nạn nhân selfie vui vẻ. Ngàn năm chờ đợi. Tình nghĩa này quả là cảm động lòng người. Chẳng hay thế gian lại có Giang công tử tài hoa xuất chúng đến vậy. Ngài nói xem, nếu đem câu chuyện này soạn thành khúc, rồi ca sướng tại Ngưng Hương lâu này. Ấy, ý hay. Mau đi mời Giang huynh đến đây, ta còn có việc trọng yếu muốn bàn. Tiểu thư, người xem cái này. Chàng rể nhà họ Đường. Là chàng. Gần đây, các phố phường đều truyền tụng cuốn Bạch Xà chuyện này. Chẳng hay cô già đã viết cuốn thoại bản hay đến vậy từ bao giờ. Ta đã phải xếp hàng rất lâu ở thư quán mới mua được. Tiểu thư thích mặc y phục trắng, đội mũ che mặt màu trắng, bạch nương tử trong. Thoại bản này chẳng lẽ là tiểu thư? Hơn nữa, bên cạnh nàng cũng có một thị nữ tên Tiểu Thanh, lại còn có tài hô mưa gọi gió. Đúng rồi, tiểu thư, người xem cái này. Tiểu thư, ngươi đã gặp cô ra rồi sao? Vậy thì chàng làm sao có thể? Có lẽ chàng đã biết điều gì đó. Hoặc là bức họa này vẽ thật tinh xảo. Chàng ta sao lại tài giỏi đến vậy, biết chế muối, thạo kinh doanh, thơ phú, hội họa đều tinh thông. Đến cả thoại bản cũng biết viết. Một tài tử như vậy, cơ sao lại cam tâm ở nhà họ Giang ẩn mình bao năm qua? Tiểu thư, không hay rồi, xảy ra chuyện rồi. Nào, Giang huynh, thưởng thức món cá này. Ngưng Hương lâu này gần đây khách khứa tấp nập, cũng là nhờ muối tuyết của nhà họ Đường các ngươi. Nhạc phụ của ngươi thật là lợi hại. Tốc độ thật nhanh chóng, hàng hóa đã được phân phối đến chỗ ta rồi. Nhắc đến nhà họ Đường, ta vẫn luôn có một điều không hiểu. Với tài năng của huynh đệ, đỗ đạt bảng vàng đâu phải chuyện khó, hoặc du học khắp thiên hạ, kết giao danh sĩ, cũng có thể vang danh thiên hạ. Thế nhưng việc ở rể, chung quy là sống nhờ nhà người. Có tổn hại đến thanh danh của kẻ sĩ vậy. Giang huynh nào hay. Những ngày ta ở nhà họ Giang, thật chẳng dễ chịu chút nào. Ta là con thứ, ngay cả hạ nhân trong nhà họ Giang cũng dám đánh đập ta và mẫu thân ta. Mà mẫu thân ta cũng đã rời xa ta rồi. Lại có chuyện này sao? Cái nhà họ Giang này thật chẳng bằng cầm thú, một lũ bại hoại. Mà nhà họ Giang chỉ coi ta như một món đồ để đổi trác lợi ích. Thời trước, chúng dựa vào hôn ước để bám víu nhà họ Đường mà đắc thế rồi lại vong ân bội nghĩa. Ép ta thay Giang Hiếu làm rể nhà họ Đường. Hắn sa vào vũng lầy, khó khăn lắm mới thoát ra được. Mà ta lại vì thân phận con rể mà khinh thường hắn, ta đáng chết. Nhưng sau khi ta vào nhà họ Đường, nhạc phụ đối đãi với ta như con ruột. Nương tử lại thanh nhã, thông minh. Bởi vậy ta mới có nhàn hạ thời gian ngâm thơ vẽ tranh. Trọng hoạch tân sinh, tái ông thất mã, yên chi phi phúc. Là ta nông cạn vô tri rồi. Vì Giang huynh khổ tận cam lai, cạn. Giang huynh à, hôm nay mời huynh đến đây, chủ yếu là muốn giới thiệu một vị quý nhân cho huynh quen biết. Ồ, Giang Vân. Giang Vân, cha ta xảy ra chuyện rồi. Cha ta xảy ra chuyện rồi. Lần này Giang gia hành động nhanh đến vậy sao? Nàng đừng vội, từ từ nói. Trần Chi Phủ đột nhiên phái người phong tỏa mấy gian tiệm của Đường gia, nói Đường gia thao túng giá muối, gây họa cho dân chúng. Chứng cứ xác thực, cha trực tiếp bị bắt đến phủ nhà. Trần Hữu Đạo, con cáo giả này ngày thường chỉ biết hòa giải, lần này sao đột nhiên lại làm thật? Nghe nói là mấy nhà tiệm liên danh tố cáo Đường gia,
Nhất định là Giang Vạn Sơn giở trò. Phu quân, nàng đừng vội, ta sẽ lập tức nghĩ cách. Vương huynh, chuyện hôm nay, cứu người là trên hết. Chuyện hôm nay để ngày khác bàn. Huynh hãy đi cứu người trước, ta sẽ chuẩn bị một chút, lập tức đến giúp huynh. Được, vậy thì đa tạ. Đi. Như Yên, mau chuẩn bị xe, chúng ta phải nhanh chóng đưa người về. Công tử, ngài nói là... Giang Vạn Sơn đã có thể xúi giục quan phủ. Ắt hẳn đã cho lợi lộc gì đó. Mục tiêu của bọn chúng là bí phương Tuyết Diêm của chúng ta. Bọn chúng thủ đoạn mạnh mẽ còn bịa đặt chứng cứ. Chúng ta nên làm gì đây? Nàng lập tức về phủ, đem tất cả sổ sách mà ta đã giao cho nàng quản lý đều mang đến đây. Ta phải lập tức đến phủ nhà, nếu không nhạc phụ đại nhân của ta sẽ phải chịu chút tội. Đa tạ chàng. Những chuyện ta đã làm có lỗi với chàng trước đây, sau chuyện này, ta sẽ từng chút một tạ tội với chàng. Chàng muốn biết điều gì, ta cũng sẽ nói cho chàng biết. Đây coi như là lần cá cược thứ 3 của chúng ta sao? Lần này nàng không thể chối bỏ đâu. Đừng Tu Viễn, bổn quan khuyên ngươi mau chóng nhận tội, bổn quan có thể khoan hồng xử lý. Đại nhân minh xét. Là Giang Vạn Sơn hãm hại, Đường ra chúng ta trong sạch. Có tội gì chứ? Vô lễ, nhân chứng vật chứng đều có đủ, còn dám chối cãi. Đừng Tu Viễn, sự việc đã đến nước này, ngươi hãy nhận tội đi. Nhìn xem, ngươi nhìn xem, bức vạn dân thư này, những bá tánh này hận không thể nuốt sống ngươi. Đệ đệ ngươi thật sự không thể nhìn nổi nữa, mới đại nghĩa diệt thân. Đúng vậy, Đường ra sao lại sinh ra một kẻ lang tâm cẩu phế như vậy chứ? Đường ra gặp nạn, ngươi tưởng ngươi có thể thoát thân ư? Đừng Tu Viễn, ta vô tri. Ta chính là muốn nói cho ngươi hay, ngươi cùng tên con rể ở rể kia căn bản không giữ nổi Đường ra. Đường ra chỉ có trong tay ta mới có thể hưng thịnh. Bổn quan cho ngươi cơ hội nhận tội, ngươi lại không muốn, còn dám gào thét công đường, kính rượu không uống lại muốn uống rượu phạt. Người đâu? Có. Đánh 20 gậy sát uy trước, xem miệng hắn cứng hay xương hắn cứng. Dạ. Quan thương cấu kết hãm hại Đường ra ta. Hôm nay ta chết cũng không nhắm mắt. Dừng tay. Vân Nhi, con sao lại đến đây? Đến đây. To gan, ngươi là ai? Dám cả gan nhiễu loạn công đường, mau bắt tên điên này lại. Đại nhân, tiểu nhân là con rể Đường ra, Giang Vân. Nhạc phụ tiểu nhân tuổi đã cao, có vấn đề gì xin cứ hỏi thẳng tiểu nhân, hay cho một tên con rể hiếu thuận. Đã tự chui đầu vào lưới, vậy thì cùng nhau xét xử. Giang Vân, Giang Vạn Sơn tố cáo Đường ra các ngươi dựa vào Tuyết Diêm tích trữ hàng hóa, ác ý chèn ép đồng nghiệp, khiến thị trường muối tan hoang. Ngươi có nhận tội không? Đường ra ta làm ăn chính đáng. Có tội gì chứ? Không thấy quan tài không đổ lệ. Dẫn nhân chứng vào. Đại nhân, tiểu nhân xin làm chứng, Đường ra hiện nay độc chiếm thị trường muối, những cửa hàng nhỏ như chúng tôi đều bị chèn ép. Đại nhân, bọn họ còn uy hiếp chúng ta, nếu không đóng cửa sẽ cho chúng ta biết tay. Lui xuống. Đại nhân, đây là vạn dân thư của bá tánh trong thành, đều tố cáo Đường ra bọn họ bán muối giá cao. Giang Vân, nhân chứng vật chứng đều đầy đủ, ngươi còn gì để nói? Mấy tờ giấy vụn này, mấy tên vô lại bị mua chuộc này, cũng có thể gọi là chứng cứ sao? Hỗn xược, giá Tuyết Diêm cao hơn muối thường gấp 5 lần trở lên, đây không phải là lũng đoạn vật giá thì là gì? Đây chính là bằng chứng hút máu của các ngươi. Trước hết, ta không hề lũng đoạn vật giá. Ngươi nói ta hút máu, giá cao thì là hút máu sao? Vậy đại nhân sao không đi bắt những kẻ bán ngọc khí, bán tơ lụa, giá của bọn họ chẳng phải còn cao hơn sao? Ngươi quả là cường từ đoạt lý. Muối là căn bản của dân sinh, ngươi há có thể đem so sánh với ngọc khí tơ lụa mà luận được sao? Đừng ra ngươi khiến bá tánh không có muối ăn, chính là tội. Nếu ngươi không nhận, bổn quan sẽ đánh cho ngươi nhận. Người đâu? Khoan đã. Dân nữ Đường Thanh Uyển có sổ sách làm chứng, Đường ra chưa từng lũng đoạn vật giá.
Giang lão gia, ông nghĩ sao? Đại nhân, tiểu nhân đã biết ngay, đây chính là chỗ xảo quyệt của Đường gia bọn họ. Trên thương trường ai mà chẳng biết, có sổ sách âm dương. Cái mà bọn họ đưa ra chắc chắn là sổ sách giả, đã được làm cho đẹp đẽ. Nhị phòng nhà họ Đường, trong tay hắn mới là sổ sách thật. Bẩm đại nhân, tiểu nhân là người nhà họ Đường, nay đến để làm chứng. Cuốn này mới là sổ sách chân thực. Các ngươi thật là ngậm máu phun người. Giang Vân, giờ ngươi còn lời nào để biện bạch? Nhị phòng đại nghĩa diệt thân, đây chính là bằng chứng thép. Quả là một nước cờ cao tay. Trăm tính vẫn sót một điều. Ngươi có ý gì? Vừa rồi nhị thúc nói, cuốn sổ sách ngài ấy cầm mới là sổ sách thật. Vậy xin hỏi, lấy từ đâu mà có? Tất nhiên là lấy từ phòng kế toán. Do chính tay tiên sinh quản sổ viết ra. Ồ, vậy thì lạ thật. Từ ngày ta bước chân vào nhà họ Đường, mọi sổ sách đều do một tay ta tiếp quản. Hơn nữa, ta đã bãi bỏ lối ghi chép cũ kỹ kia, mà áp dụng phương pháp ghi nợ mới. Sử dụng phép ghi số từ thiên trúc. Các vị hãy xem. Mọi người hãy xem cho rõ, đây mới là sổ sách chân thực của nhà họ Đường. Trong cả thành Cô Tô này, chỉ có ta và nương tử ta mới hiểu được những con số này. Vậy phương pháp ghi chép của nhị thúc, sổ sách của nhị thúc, rốt cuộc là từ đâu mà có? Chuyện là... Chuyện là, đại nhân, có lẽ là do tu nhân nói nhầm lẫn rồi, không phải lấy từ phòng kế toán. Ồ, đúng, không phải lấy từ phòng kế toán. Ồ, vừa rồi còn thể thốt đinh ninh, sao giờ đã nhớ nhầm rồi? Đại nhân, chỉ dựa vào một cuốn sổ giả mà khép tội nhà họ Đường chúng ta, liệu có thỏa đáng chăng? Đây mới là sổ sách thật. Ngay cả thể thức cũng sai, chắc chắn là bị hãm hại rồi. Chi phủ đại nhân bị mù rồi sao? Đúng đó, nhà họ Đường chắc chắn bị oan. Thả nhà họ Đường ra, thả nhà họ Đường ra. Cái đầu việc chẳng nên, chỉ làm hỏng chuyện này. Biết Giang Vân khó đối phó thế này, ta đã chẳng vội vàng đồng ý. Đủ rồi. Giang Vân, ngươi khéo mồm khéo miệng, ngụy tạo cái thứ số thiên trúc gì đó để làm nhiễu loạn công đường. Bản quan không hiểu mấy thứ bùa chú đó, bản quan chỉ tin vào nhân chứng trước mắt. Đại nhân đây là muốn chỉ hươu bảo ngựa, ngay cả bằng chứng cũng không thừa nhận sao? Tại phủ nha Cô Tô này, lời bản quan nói chính là bằng chứng. Ta nói ngươi là gian thương thì ngươi chính là gian thương. Nhà họ Đường nhiễu loạn công đường, phong tỏa toàn bộ các tiệm muối của nhà họ Đường, tịch thu toàn bộ sổ sách và bí phương, lập tức thu giữ, bắt lấy chúng cho ta. Giang Vân, đây chính là quyền thế. Dẫu ngươi có thông minh tột đỉnh, nhưng mà dưới quyền uy tuyệt đối, ngươi chẳng khác nào một con kiến cỏ. Đại ca à, cũng đừng trách đệ. Nếu sớm giao Đường ra cho ta, thì đâu đến nỗi này. Hả? Hay cho một kẻ lấy tay che trời. Ngươi dù có giết được ta, liệu có bịt được miệng lưỡi của thiên hạ này chăng? Hừ. Tại thành Cô Tô này, ta chính là trời. Ngươi là cái loại trời nào? Bản quan muốn xem thử. Ngươi là cái loại trời nào? Vương thượng thư. Hạ quan bái kiến Vương thượng thư, chẳng hay đại nhân giá đáo, kẻ hèn này tiếp đón không chu đáo. Đây là đại quan từ kinh thành tới, sao lại tới nơi này của chúng ta? Ngậm miệng. Bản quan không dám nhận sự tiếp đãi của trời Cô Tô. Đại nhân, hạ quan đáng chết. Vừa rồi nhất thời hồ đồ nên mới nói lời sằng bậy. Vừa rồi chẳng phải oai phong lắm sao? Là trời Cô Tô, muốn đánh ai thì đánh. Hay là đánh luôn cả ta đi. Không dám, không dám. Đại nhân, hạ quan có mắt mà không thấy Thái Sơn. Cũng là do bị hai tên điêu dân kia che mắt thôi ạ. Đại nhân, không, đại nhân, hoan uổng quá. Đại nhân, hoan uổng quá. Đại nhân, vừa rồi ta chỉ nói lời giận dữ thôi, xin mọi người đừng để bụng. Lời giận dữ,
chứng cứ của Đường gia ta, ngươi còn chẳng buồn xem, đã muốn bức cùng ép tội, nếu không có thượng thư đại nhân tới đây. Trần Hữu Đạo, ngươi là bậc phụ mẫu tri quan, lại lạm dụng chức quyền, ức hiếp bách tính. Tháo mũ ô sa của hắn xuống, áp giải về kinh chờ ngày xét xử. Khoan đã. Ngươi không thể đụng đến ta. Quan lại địa phương đều do lại bộ quản lý. Đại nhân tuy là hộ bộ thượng thư, nhưng không có quyền xử trí hạ quan. Đại nhân, Thảo dân xin làm chứng, tri phủ đại nhân, ngài ấy luôn yêu dân như con. Hôm nay, nếu đại nhân động đến ngài ấy thì không chỉ là oan uổng người tốt mà còn là vượt quyền đó ạ. Đại nhân, ngài không thể vì bao che Đường gia mà lạm dụng chức quyền được. Phải. Vượt quyền. Bao che. Bản quan vốn còn muốn giữ lại cho các ngươi chút thể diện, nhưng các ngươi đã muốn tìm chết thì bản quan sẽ thành toàn cho các ngươi. Trần Hữu Đạo, mở to đôi mắt chó của ngươi ra mà nhìn, đây là thứ gì? Ngự tứ kim bài. Không sai đại thần. Bản quan phụng chỉ tới đây. Thấy lệnh bài này, như thấy thánh thượng. Đừng nói là tháo mũ ô sa của ngươi, dù là lấy đầu ngươi trên cổ, thì lại bộ cũng chẳng dám làm gì. Người đâu? Lôi tên quan tham coi mạng người như cỏ rác này, cùng hai tên điêu dân dám phạm thượng này, lôi xuống, đánh 30 trượng. Báo ứng, hay lắm. Đừng mà, đại nhân tha mạng. Đại nhân, họ Giang kia, ngươi hại chết ta rồi. Ai ra? Đại nhân tha mạng. Hoan uổng quá, đại nhân. Tha mạng. Thảo dân Đường Tu Viễn, gia chủ Đường gia. Tạ ơn đại nhân đã cứu mạng. Đường gia chủ không cần đa lễ. Ngươi có hay, bổn quan phụng chỉ đến đây, vì cớ gì không? Thảo dân không hay. Danh tiếng Tuyết Diêm của Đường gia ngươi đã thấu đến thiên đình. Bệ hạ đặc mệnh ta đến đây tra xét thật hư. Nếu quả là phẩm vật thượng hạng, sẽ tức khắc đưa muối về kinh. Mô mả tổ tiên Đường gia thật là bốc khói xanh rồi. Tuyết Diêm này có phải do ngươi nghiên cứu mà thành? Bẩm đại nhân, tuyết diêm này quả thật do Đường gia chế tạo. Là do hiền tế của ta, Giang Vân, một mình nghiên cứu. Lại là thủ bút của tiểu tử này. Cha, người trước kia nghi ngờ mắt nhìn người của con, bây giờ đã phục chưa? Lắm lời. Các nạn nhân đang xem phim tải kịch ngắn xuyên không? Chúc các nạn nhân xem phim Đại nhân. Hắn là con trai của ta, là cốt nhục của Giang Vạn Sơn ta. Hắn đã trộm bí phương từ Giang gia. Công lao của muối này lẽ ra phải thuộc về họ Giang. Giang gia nếu có tài năng này, trước kia sao chẳng thấy Giang gia có tuyết diêm? Hừ. Hắn là con trai của ta, hắn nên nhận chứ. Đây đều là công lao của ta. Im lặng. Trước công đường, sao dung ngươi vô lại như vậy? Ngươi không muốn giữ cái lưỡi của mình nữa sao? Giang Vân, hiện giờ cả thành này đầy rẫy làng sói, đều thèm muốn miếng thịt béo bở trong tay ngươi. Ngươi sẽ giữ nó thế nào? Dù chàng làm gì, ta và toàn bộ Đường gia đều ủng hộ chàng. Bẩm đại nhân, tuy ta chỉ là một thảo dân, cũng hiểu đạo lý hoài bích kỳ tội. Lợi lộc từ tuyết diêm lớn, thế lực Đường gia mỏng manh, nếu cứ kéo dài, bị bầy sói vây hãm, sẽ chẳng có ngày yên ổn. Vì vậy, ta nguyện ý dâng toàn bộ phương pháp chế tạo tuyết diêm cho triều đình, để che chở cho Đường gia được an ổn kinh doanh. Ngươi thật sự đã nghĩ kỹ rồi sao? Phú quý cầu trong hiểm nguy, cũng sẽ mất trong hiểm nguy. Đường gia ta chỉ muốn an ổn làm ăn. Thế Văn, bằng hữu của ngươi đây, không chỉ có tài, mà còn là người thông minh. Đương nhiên, huynh đệ của ta, sao có thể so với người thường? Giang Vân, ngươi thức thời như vậy, bệ hạ tự nhiên sẽ không bạc đãi ngươi. Đây có một đạo thánh chỉ, ngươi hãy tiếp nhận đi. Thánh chỉ,
Đường Ra tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết nay, Đường thị Cô Tô, chế muối cứu dân, lại thêm trung quân ái quốc. Dâng phương, có công, đặc phong làm đại xương hoàng thương. Ban 3 đại đặc quyền. Thứ nhất, ban kim biển. Thương điếm Đường Ra được hoàng gia che chở. Quan phủ địa phương vô quyền niêm phong. Thứ hai, ban quyền chuyên doanh. Muối tuyết Giang Nam do Đường Ra tổng lý buôn bán. Kẻ nào tự ý làm giả, buôn bán sẽ bị xử tội buôn muối lậu muối của ta. Thứ ba, xét thấy việc muối vụ phức tạp, đặc ban cho gia chủ Đường Ra lệnh đốc muối, có thể đốc tra muối vụ Giang Nam. Kẻ nào dám cản trở, phá hoại có thể tiên trảm hậu tấu. Câm thử. Ban nhiều vậy sao? Đây đâu còn là thương nhân nữa, đây là có quan quyền rồi. Thảo dân lĩnh chỉ. Hoàng thượng vạn tuế, vạn vạn tuế. Nhận chỉ đi. Đa tạ đại nhân. Đại nhân, Thảo dân còn một việc tư. Mong đại nhân làm chủ. Giang Vạn Sơn, năm đó ngươi ép mẹ ta, buộc nàng làm thiếp, hại nàng chịu đủ nhục nhã mà chết. Ngay cả bài vị sau khi chết, cũng bị đặt ở góc điện phụ bám bụi. Sự đã đến nước này. Ta muốn xóa tên khỏi Giang gia, đem mẹ ta đi. Ngươi cái đồ bất hiếu tử này, còn dám đòi hỏi. Mẹ ngươi sống là người Giang gia, chết là quỷ Giang gia, ngươi đừng hòng mang đi bất cứ thứ gì. Ngươi cũng có mặt mũi nói đến hiếu đạo, đứa trẻ này khi ở rể Đường Ra, khắp người đều là vết thương cũ. Ngươi coi hắn như cỏ rác. Giờ đây hắn thành tài rồi, ngươi lại dùng hiếu đạo để áp chế hắn. Hổ dữ còn không ăn thịt con. Ngươi không xứng làm cha. Đây là chuyện của Giang gia ta, liên quan gì đến ngươi? Giang Vạn Sơn, năm đó mẹ ta bệnh nặng. Ta quỳ trong tuyết 3 ngày 3 đêm. Cầu xin ngươi cho ta ra ngoài tìm lang trung. Nhưng ngươi thì sao? Lại nhốt nàng vào nhà củi, sống sờ sờ chết cóng. Ngươi xem thật là quá đáng, ngay cả phụ nữ bệnh tật và con ruột của mình cũng không tha. Đúng vậy, mất hết nhân tính. Đại nhân, Giang Vạn Sơn không xứng làm cha, không xứng làm chồng. Xin đại nhân làm chủ cho ta, xóa tên ta và mẹ ta khỏi Giang gia. Phu quân, hôm nay về phủ sẽ đón nương vào từ đường Đường Ra, hưởng nén hương đầu. May mà vừa từ ngưng hương lâu, lấy được chút nước ớt. Đại nhân, hôm nay, Đường Ra cũng muốn thanh lý môn hộ. Đường tu nhân loại, nội gián ăn cây táo rào cây sung này. Đường Ra hôm nay tuyệt không dung thứ. Mong đại nhân làm chủ. Cha bất từ, đệ bất trung. Chuẩn. Các ngươi tưởng như vậy là có thể lật đổ ta sao? Chúng ta cứ chờ xem. Thượng thư đại nhân, đây là toàn bộ phương pháp chế muối. Kỹ thuật này tinh diệu tuyệt luân, thậm chí có thể ảnh hưởng đến quốc vận. Giang Vân, phương pháp này quả thật là do ngươi sáng tạo. Chẳng dám giấu giếm đại nhân, phương pháp chế muối này ta cũng là tình cờ mà có được, chỉ biết dập khuôn theo sách vở mà thôi, tiểu hữu không cần phải khiêm nhường. Hôm nay tại cửa cung, ta thấy ngươi biện tài nhạy bén, phương thuốc này viết ra cũng giản đơn dễ hiểu, tất hẳn là ngươi đã thêm vào kiến giải của riêng mình. Anh hùng xuất thiếu niên mà. Không dám, không dám. Ngươi có biết, trong kinh thành này, còn có một người đối với phương pháp chế muối của ngươi vô cùng hứng thú, thậm chí còn hơn cả triều đình. Chẳng hay là vị nào? Bảo đệ của Thánh Thượng, Triệu Vương Điện Hạ. Triệu Vương Điện Hạ được bệ hạ hết mực sủng ái, nắm giữ trọng quyền, nhưng lại chẳng màng quyền thuật. Ngược lại say mê cơ quan xảo thuật, suốt ngày niệm câu, cách vật trí chi. Than thở thế gian chẳng có chi kỷ. Cách vật trí chi cũng là một kẻ xuyên không sao. Giang Vân này,
Đạo lý ẩn chứa trong phương pháp chế muối của ngươi lại hoàn toàn trùng khớp với điều Triệu Vương Hằng theo đuổi. Ta tin rằng chẳng bao lâu nữa, ngài ấy nhất định sẽ đích thân tới tìm ngươi. Ngươi hãy chuẩn bị tâm lý đi. À được, các ngươi hãy ở lại đây chờ đợi. Ta phải lập tức hồi kinh Diện Thánh. Giang tiểu hữu này, ta giao cho ngươi chăm sóc. Nếu có chút sơ suất nào, ta sẽ chỉ hỏi tội một mình ngươi. Rõ. Này, nương tử, nhẹ tay thôi. Giữa ban ngày ban mặt thế này, tiểu thư thật là dã man quá đi. Cái đó, nước ta để ở ngoài cửa rồi nhé. Các người đánh vần nhỏ thôi, Tiểu Thanh vẫn còn là đứa trẻ đó. Biết rồi. Nàng bảo chàng nhỏ tiếng thôi, lại còn nói là đứa trẻ. Là ý gì vậy? Ồ. Ý của nàng ấy là, ta chính là một đứa trẻ đã hơn 7.000 ngày tuổi. Nương tử, nhẹ tay chút. Như vậy sao? Ái chà, đau, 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 nhẹ nữa đi mà. Ta đã rất nhẹ tay rồi. Chẳng phải chàng lợi hại lắm sao? Chút thương tích nhỏ nhặt này mà cũng kêu ca ỉ ôi. Có khả năng nào là người ta là một thanh kiếm thủy tinh, tuy rất sắc bén, nhưng lại rất dễ vỡ không? Thế mà chàng còn xông lên đỡ lấy gậy đó. Đó là cha nàng, ông ấy tuổi tác đã cao, sao có thể chịu nổi chứ? Xin lỗi. Không sao, không cần phải thực sự xin lỗi đâu, ý ta là đêm tân hôn nó. Ta chưa kịp làm rõ chân tướng, đã đem nỗi hận với Giang gia trút hết lên người chàng. Xin lỗi chàng. Không sao, chỉ cần nàng biết là được. Ý chàng là sao? Nàng còn nhớ không? Nàng đã từng cứu một người. Tiểu thư, có kẻ ăn vạ. Trông không giống lắm, cho người đưa hắn đến y quán gần đây đi. Khoan đã, cầu xin tiểu thư cho ta chút bạc. Tiểu thư, người xem, quả nhiên là ăn vạ mà. Chừng này đã đủ chưa? Hóa ra người đó chính là chàng. Vẫn là không kịp rồi. Người muốn trả lại tiền cũng không còn nữa. Đã mượn thân xác người ấy. Ân oán báo đền, hãy để ta gánh vác. Thì ra chúng ta đồng bệnh tương lân. Hai người mà chẳng có nổi một mẫu thân. Nàng nói lời gì vậy? Sao nàng vẫn còn đeo mặt nạ? Giờ đây, chẳng phải chúng ta nên thành thật với nhau sao? Giang huynh, bữa trưa vẫn chưa dùng xong mà, hay là chúng ta tiếp tục? Giữa trưa ban ngày, các ngươi làm chuyện này ư? Không phải chúng ta. Nương tử, thương tích của ta dường như nặng hơn rồi. Nàng thấy sao? Cầm nghệ của Yên Nhi càng ngày càng tinh xảo, nhưng so với khúc bạch xào chuyện của Giang huynh, vị nồng nàn quyến luyến. Sao vậy Giang huynh, không vui sao? Phu nhân của huynh đã đặc biệt dặn dò, người bị thương không được uống rượu. Giang công tử, thi từ ca phú không gì không thông thạo, Như Yên vẫn luôn muốn thỉnh giáo đôi điều. Chỉ là tiểu xảo, không đáng nhắc tới, chỉ để mua vui cho giai nhân mà thôi, khó mà đăng đại nhã chi đường. Văn chương của tài tử có thể lưu danh bách thế, chẳng như chúng ta bận rộn nửa đời. Rốt cuộc cũng chỉ là phù du thoáng qua. Yên Nhi tài nghệ song tuyệt, danh động cô tô. Sao lại nói lời này? Đàn cầm có hay đến mấy, cuối cùng cũng sẽ khúc tàn người tan. Đợi đến khi ta tuổi già sức yếu, chẳng còn ai biết. Trên đời từng có Liễu Như Yên. Thời cổ đại chưa có khái niệm quảng bá nội dung. Nếu mang khái niệm rạp hát hiện đại vào, kết hợp với dưỡng sinh hội sở,
Liễu tiểu thư, ta có một kế hoạch, có lẽ có thể khiến tiếng cầm điệu múa của các nàng mãi mãi lưu truyền. Chỉ là không biết nàng có bằng lòng không? Ồ, ngươi lại có chủ ý quái gở gì? Cứ gọi là... Vừa rồi ai đang gảy đàn? Bổn công tử chưa cho phép ngươi dừng, tiếp tục gảy đi. Ôi, thì ra là Như Yên à. Lại đây, vào lòng bổn công tử. Hôm nay chúng ta không gảy đàn nữa, chúng ta thổi thứ khác đi. Sau ngày hôm nay, thành Cô Tô này, ngoài Trần Chi Phủ, Giang gia ta chính là kẻ có thân phận tôn quý nhất. Giang đại thiếu gia, ngươi nói xem, phụ thân ngươi khổ cực đối chất trước công đường, ngươi lại ở đây uống rượu hoa cả ngày sao? Ta mới không đi đó. Hôm nay ta cứ ở đây. Mỗi lần gặp phải Giang Vân kia, ta đều bị đánh một trận. Giờ ta cứ ở đây, uống mỹ tử, ôm mỹ nhân, chờ tin tốt lành. Giang Vân, sao ngươi lại ở đây? Đường ra các ngươi đã xong đời rồi. Ngươi đến cầu xin ta, đúng không? Được. Ngươi chui qua háng bổn thiếu gia. Sau đó, ta sẽ cho phép ngươi về thay ta đổ bô. Ấy. Còn ngươi nữa, ngươi giả bộ thanh cao nỗi gì? Hả? Chỉ cần ta thu phục được Đường ra, ta sẽ nạp ngươi làm thiếp đầu tiên. Hừ. Giang Tiếu à Giang Tiếu, chắc ngươi cả ngày không mở cửa sổ rồi. Ta mở cửa sổ làm chi? Nghe nói chưa, Giang Vạn Sơn hối lộ Chi Phủ để hãm hại Đường ra, bị Khâm Sai bắt quả tang. Ta tận mắt thấy bọn họ bị đánh 30 trượng. Những lời bọn dân đen nói đều là thật. Bổn công tử làm chứng. Là thật đó. Ném xuống. Chúc mừng ngươi, lại sắp bị đánh rồi. Thôi được rồi, thế này xem như yên tĩnh rồi. Ấy, ngươi vừa nói chuyện làm ăn gì đó, lại đây tiếp tục đi. Ta có một kế hoạch thiên thượng nhân gian. Ta vẫn nên về trước thì hơn, để Tiểu Thanh cùng chàng ngắm đèn hội. Thường ngày nàng chẳng phải rất cứng cỏi sao, bị người ta nhìn vài cái đã muốn về nhà rồi, hay là nàng vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng để nói cho ta hay. Người ngoài đồn ta là thiên sát cô tinh, chẳng phải vô căn cứ. Mẫu thân vì khó sinh mà qua đời, Đường ra cũng vì ta ra đời mà, việc làm ăn ngày càng sa sút. Thầy bói nói ta mệnh cứng, hắc lục thân. Nói bậy bạ. Đường ra bây giờ chẳng phải vẫn tốt đẹp đó sao? Không chỉ vậy, ta sinh ra đã có đôi yêu đồng dị sắc, tương truyền là điềm họa loạn. Ta đội mũ che mặt này chính là không muốn đôi mắt này của ta gây họa cho Đường ra, càng không muốn hủy hoại những nỗ lực bấy lâu của chàng. Nàng có từng nghe nói Tây vực Ba Tư có một loài mèo, chúng có bộ lông trắng như tuyết, sinh ra đã có mắt dị sắc. Chúng cũng bị người ta coi là quái vật sao? Hoàn toàn ngược lại. Trong mắt người Tây vực Ba Tư, đó chính là báu vật. Các vương công quý tộc ở đó thậm chí còn nguyện ý dùng cả một tòa thành để đổi lấy một con mèo như vậy. Họ cho rằng màu mắt như thế là điềm lành trời ban cho họ, đại diện cho thái bình, đại diện cho phú quý. Vậy tại sao ở Đại Sương,
Mọi người lại nói mắt dị sắc là yêu nghiệt, đó là vì họ không có kiến thức, ít thấy nên làm ầm ĩ. Trong mắt người Tây Vực, trong mắt những người hiểu biết, trong mắt Giang Vân ta, đôi mắt này của nàng chính là báu vật hiếm có. Ta hiểu rồi. Yêu quái nhà ai thế này? Đây là quái vật nhà ai thả ra vậy? Nhị thúc. Đừng gọi ta là nhị thúc. Chính là đôi cẩu nam nữ các ngươi, hại ta bây giờ phải lưu lạc đầu đường xó chợ. Rõ ràng là ngươi tự chuốc lấy. Sao vậy? Trượng hôm đó vẫn chưa ăn đủ sao? Phải, ta quả thực không đủ bản lĩnh trị ngươi, nhưng chẳng có nghĩa là người khác không làm được. Hừ. Chư vị, hãy nghe ta nói, đàn bà này, gọi ta là nhị thúc, ta là kẻ hiểu rõ nhất. Chẳng những dung mạo xấu xí như Vô Diệm, lại còn là kẻ khắc chết mẹ đẻ, là tai tinh giáng xuống làm lụn bại nhà họ Đường. Tai tinh ư? Nhị thúc đã nói đến thế, xem ra là thật rồi. Mau tránh xa ra. Kẻo lại, lây phải vẫn xui. Đúng vậy, phải đó. Thì ra là kẻ mang mệnh tiên sát cố tình, hèn chi cứ giấu đầu hở đuôi. Ngươi nói bậy. Ta nói bậy ư? Hừ. Có phải ta nói bậy hay không? Ngươi hãy tháo tấm màn che mặt kia xuống, cho mọi người chiêm ngưỡng cái dung nhan dọa người của ngươi đi. Tháo ra đi. Tháo xuống, để chúng ta xem thử, ngươi rốt cuộc trông ra làm sao. Đúng đó, tháo ra, tháo ra, tháo ra, tháo ra. Ta đã nhọc công lắm mới cởi bỏ được tâm bệnh của nàng. Cấm mịch ly này không thể tháo ra trong tình cảnh này được. Đường tu nhân, ngươi cậy vào việc ở công đường chưa bị truyền ra ngoài nên mới ở đây ăn nói hàm hồ phải không? Ngay bây giờ, ra tay. Nương tử, nàng còn có cả bản lĩnh này sao? Thật là lợi hại quá. Ôi chao. Chàng đâu có hỏi, ta cũng đâu có cơ hội thi triển với chàng. Nương tử cẩn thận. Tiên nữ dáng trần ư? Thế này mà gọi là xấu xí thì ta là cái gì đây? Đây rõ ràng là tiên nữ dáng trần mà. Mọi người nhìn đôi mắt của nàng kìa, chẳng khác nào một viên bảo thạch tỏa sáng. Phải đó. Ông, chẳng phải nói là đồ xấu xí sao? Sao lại thế này? Cứ sao mọi điều tốt đẹp đều rơi vào tay kẻ vô dụng đó? Còn che mặt làm gì nữa? Đẹp nhường này cơ mà. Chư vị, nương tử nhà ta, võ có thể lui địch bảo vệ phu quân, văn có thể tề ra nội trợ có đạo. Dung mạo này, càng là bậc nhất cô tô. Thế này mà gọi là tai tinh sao? Nói rất đúng. Lấy được người vợ vừa xinh đẹp vừa đảm đang thế này, chắc hẳn tổ tiên đã tích đức 8 đời rồi. Không cần nói gì thêm nữa, cô tô này xin dâng tặng cho nàng. Đường tu nhân, ngươi tung tin đồn nhảm, mua chuộc sát thủ hại người. Đời này của ngươi đến đây là chấm dứt rồi. Pông, pông, pông. Không phải ta. Không phải ta mà. Nương tử, nàng thế nào? Không bị thương chứ? Thiếp không sao. Chàng thì sao? Vết thương cũ chưa lành, lại bị thiếp va phải khi nãy. Không sao. Vết thương nhỏ thôi, nhìn nàng một cái là khỏi ngay. Lời lẽ đường mật. Sao chàng cứ nhìn ta mãi thế? Nàng có thấy không? Ánh mắt những người kia nhìn nàng hôm nay không có sợ hãi, không có ghét bỏ, thậm chí còn đầy vẻ kinh ngạc. Chỉ là nàng tự giam mình quá lâu rồi.
cuối cùng cũng có cơ hội bước ra ngoài. Không đúng. Sao thế? Ngọn lửa này bây giờ chưa thể dập tắt. Nàng nghĩ xem, Đường Tu Viễn đã sa sút đến mức này, hắn lấy đâu ra tiền để thuê sát thủ, vậy kẻ thuê sát thủ ắt hẳn là người khác. Đêm nay dám giở trò này với ta nhất định phải lột ra chúng. Nàng ở đây đợi ta nhé, hãy làm ấm chăn đệm trước đi, đợi ta nhé. Vậy chàng mau về nhé. Được, về ngay. Mau nói ai đã phái ngươi đến. Lão tử còn có việc chính, muốn giết muốn xẻo tùy ý. Lão tử tuyệt đối không bán đứng chủ. Cứng miệng phải không? Ngươi. Được. Không nói. Tiểu Thanh, lên. Dám làm tổn thương tiểu thư, lại còn khiến Tiểu Thanh ta giờ này không ngủ được. Tiểu Thanh ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Ngươi muốn làm gì? Khoan đã, ta mới là người bị thương mà. Này. Ngươi muốn làm gì? Nói hay không nói? Không nói. Được. Ta cho ngươi thời gian 1 nén hương, xem ngươi có thể chịu đựng được không? Chỉ 1 nén hương thôi, có thể làm gì được ta? Này, 1 nén hương đã hết, ta đã chịu đựng được, có thể thả ta ra rồi chứ? Ai nói sẽ thả ngươi? Chịu đựng được rồi. Vậy thì thêm 1 nén hương nữa. 1 nén hương nối tiếp 1 nén hương. Ngươi là kẻ tiểu nhân xảo quyệt. Này, ta nhận thua. Ta khai. Nói là cha con họ Giang đã thuê chúng ta. Chứng cứ rõ ràng. Ta sẽ lập tức phái người bắt giữ cha con Giang Vạn Sơn. Cha, Đường Thanh Huyền căn bản không phải là kẻ xấu xí, nàng ấy đẹp như tiên dáng trần, người nên ở rể chính là con. Vậy thì tất cả gia sản của nhà họ Giang đều là của con. Bây giờ ngươi hối hận thì còn ích gì nữa? Ngươi nói xem, ngươi cái thứ thành sự bất túc bại sự hữu dư này, ta bảo ngươi làm việc nào? Ngươi có việc nào làm tốt đâu, toàn bị hắn tóm được, đánh cho một trận rồi ném về. Con. Nhưng cha, chúng ta thật sự bỏ đi sao? Vậy gia nghiệp? Còn gia nghiệp gì nữa chứ? Hừ, còn núi xanh đây, lo chi chẳng có củi đốt. Ta mà ở lại chỉ có đường chết mà thôi. Không phải, nhưng ta biết đi đâu đây? Nghe ta nói này. Trước đây vì muốn áp chế nhà họ Đường, ta đã kết giao với một vị đại nhân ở kinh thành. Chúng ta hãy nương nhờ người đó, chỉ có người đó mới giúp được chúng ta gây dựng lại gia nghiệp. Tương lai ta nhất định khiến tên Giang Vân và nhà họ Đường kia phải tan xương nát thịt. Đi thôi. Lục soát khắp thành mà chẳng thấy bóng dáng chúng đâu. 2 con chuột nhất này chạy cũng nhanh thật. Chúng ấy à, sợ là đã chuồn từ đêm đó rồi. Chớ vội, cứ thong thả mà tìm. Chúng giờ đã cùng Đường bí lối, chẳng thể làm nên trò trống gì nữa. Thôi bỏ đi, tạm không bàn đến chúng nữa. Quý nhân đang ở bên trong. Ngươi đã chuẩn bị xong xuôi chưa? Đó chẳng phải thủ bản bạch xà chuyện sao? Thế gian chỉ có một bản này, sao lại nằm trong tay hắn? Chẳng lẽ... Thảo dân, xin bái kiến Triệu ấy. Vi hành bên ngoài, không cần câu nệ lễ tiết, cứ gọi ta là Triệu tiên sinh là được. Triệu vương này không câu nệ tiểu tiết, lại từng đề xướng cách vật trí chi. Chẳng lẽ thật sự đúng như ta nghĩ? Trên trời bay tới 5 chữ. Ở đâu cơ? Rượu Ngọc Cung Đình. Rượu. Thế Văn, Ngưng Hương lâu của ngươi còn cất giấu cả Rượu Ngọc Cung Đình sao? Đâu có ạ. Ta nào có thứ chân quý đó. Máy xúc nhà nào mạnh nhất? Quả thực. Hỏi.
nhốt voi vào tủ lạnh, tổng cộng mấy bước. Dưới đất một con khỉ, trên cây 7 con khỉ, tổng cộng mấy con khỉ? 15. Xem ra, không phải là người đồng hương. Cái đó, Triệu Vương thứ lỗi cho. Vừa rồi trong tâm trí Thảo Dân, nhất thời hiện lên nhiều nhân vật lịch sử, cùng vài câu danh ngôn. Thật ngại quá, đã hồ ngôn loạn ngữ rồi. Không sao. Linh quang chợt hiện. Ta hiểu mà. Phải rồi Giang huynh, cái thiên thượng nhân gian mà huynh nói lần trước, rốt cuộc là buôn bán gì vậy? Đã có Triệu tiên sinh ở đây, chi bằng nói ra để mọi người cùng tham tưởng. Ồ, kế hoạch gì? Nói ra nghe thử xem. Lầu xanh truyền thống ấy mà. Nghe khúc nhạc, uống chén rượu, ngắm mỹ nhân, cũ kỹ quá, lạc hậu quá rồi. Quyền quý thời nay cũng chính là thượng khách của chúng ta. Họ chú trọng phải là trải nghiệm đắm chìm, chính là kết hợp văn hóa và dưỡng sinh để nắm thóp được họ. Này Giang huynh, thế nào gọi là văn hóa kết hợp dưỡng sinh? Trước hết, dùng ca vũ kịch để câu lấy hồn phách họ. Sau đó, lại dùng dưỡng sinh để vét sạch túi tiền họ. Xong kiếm hợp bích, ắt sẽ thu bạc vạn mỗi ngày. Thế nhưng, chỉ bằng một vở ca vũ kịch, làm sao có thể mê hoặc lòng người đến vậy? Hỏi hay lắm. Ngài nói xem, khi người ta vào nhà tắm, việc đầu tiên phải làm là gì? Cởi y phục. Đúng vậy. Triệu tiên sinh, ngài có biết khi nào thì con người yếu mềm nhất không? Cái này, chẳng lẽ là khi cởi bỏ y phục? Chính xác. Khi con người yếu mềm nhất, thường cũng là lúc họ sẵn lòng chi tiêu nhất. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là chuyện bạch xà chuyện, được lưu truyền rộng rãi trong dân gian, rất được ưa chuộng. Thế nhưng, trong dân chúng, đa số lại không biết chữ. Nếu biến nó thành ca vũ kịch, người không biết chữ cũng có thể hiểu được. Sẽ có thêm nhiều người cùng bàn luận. Đúng vậy. Như vậy, họ muốn mắng ai, chỉ cần dựng một vở kịch là được. Họ muốn khen ai, chỉ cần đổi vai là xong. Như vậy, lòng dân đều nằm trong tay chúng ta. Ngoài ra, những người như Liễu cô nương, nếu có thể diễn những tác phẩm hay, ắt sẽ lưu danh muôn đời. Đây quả là nhất tiễn hạ tam điêu. Ta thích ngươi. Hãy theo ta về kinh đô đi. Hả? Ta thích ngươi. Hãy theo ta về kinh đô đi. Hả? Ngươi đâu phải là người làm ăn. Ngươi rõ ràng là đã nhìn thấu lòng người rồi. Kinh thành cần người tài như ngươi. Triệu tiên sinh quá lời rồi. Này, đúng rồi. Giang huynh hôm nay có mang một vò rượu ngon. Ta đã để dưới lầu rồi. Giang huynh, ngươi để ở đâu vậy? Để ở đâu vậy? Ta đi lấy. Ồ, ta xin phép cáo lui một lát. Các người cứ trò chuyện. Xin phép. Người này rốt cuộc có lai lịch gì? Bẩm điện hạ, chúng thần đã điều tra người này rồi. Gia thế trong sạch, không có điểm nào đáng ngờ. Thân mang tài năng phi phàm như vậy, lại cam tâm làm một thương nhân ở rể bị người đời coi thường. Điều này thật bất hợp lẽ thường. Ý của điện hạ là sĩ nông công thương, thương là bậc thấp nhất. Có người đàn ông nào không mong muốn được mặc áo đỏ, đội mũ ô sa? Hắn ta phô bày nhiều tài năng như vậy, chẳng qua là đợi giá mà thôi, tìm một bậc thang để tiến thân. Điện hạ định đề bạt hắn ta. Lát nữa đợi hắn ta quay lại, ta sẽ bảo hắn cùng ta vào cung. Hắn ta chắc chắn sẽ vui mừng khôn xiết, trực tiếp quỳ xuống tạ ơn. Cái này, với tính cách của Giang huynh, e rằng chưa chắc. Có ai mà không muốn làm quan chứ? Ngươi cứ xem mà xem. Đa tạ Triệu tiên sinh có lòng tốt. Thảo dân thực sự là không có ý muốn làm quan. Ta biết ngay mà. Không có ý muốn làm quan, bổn ta đích thân đưa ngươi vào cung. Đây là cơ hội mà bao nhiêu người có cầu cũng không được. Nhưng Thảo dân quả thật đã quen sống an nhàn, chẳng chịu nổi những mưu toan hiểm độc trốn quan trường, cũng chẳng hiểu những cuộc đấu đá tranh giành nơi triều đình. Thôi. Quả là đầu óc vô tri. Ngươi thật sự nghĩ rằng kiếm chút tiền mọn này là có thể an thân lập mệnh sao? Sĩ nông công thương, thương nhân là hạng chót.
Nhà họ Đường các ngươi dù có kiếm được bao nhiêu tiền thì trong mắt các thế gia vọng tộc cũng chỉ là một con cừu chờ làm thịt mà thôi. Chẳng phải các ngươi chưa từng nếm trải cay đắng này sao? Không có áo mão quan trường che chở, ngươi có giữ nổi những thứ này chăng? Thảo Dân, đa tạ Triệu tiên sinh chỉ giáo. Nhưng mà Thảo Dân ở phương diện làm quan thì vô tri, chẳng có chút thiên phú nào. Nếu có thể vừa giữ được gia sản, không bị thế lực khác nhòm nó, lại chẳng cần làm quan, thì còn gì bằng. Tên tiểu tử, ngươi đây là muốn được phong tước sao? Di huấn của Thái Tổ, phi quân công bất phong tước. Ngươi thân phận thư sinh, lại còn muốn cầm quân đánh trận sao? Hay là ngươi cho rằng phép luyện muối của ngươi đã đủ để phong tước rồi? Giang Vân, ta nói cho ngươi hay, bổn vương trọng người tài, nhưng ngươi cũng đừng cậy công tự mãn. Triệu tiên sinh, Thảo Dân nào dám cậy công kiêu ngạo, chỉ là Thảo Dân mạo muội hỏi một câu, nếu không có ngân lượng kiếm được từ Diêm Tuyết này, triều đình muốn xuất binh, liệu có thành công chăng? Ngươi nói không sai. Ép luyện muối này quả thật đã giải quyết nỗi lo trước mắt, nhưng đối với việc trị quốc của triều đình thì đây chẳng khác nào muối bỏ bể. Nhưng cái mà ngươi vừa nói, nơi vừa dưỡng sinh lại được thưởng thức khúc ca, quả là một kế hay. Điều này quả thật có thể từ bọn lão thần kia kiếm được không ít ngân lượng. Vấn đề mà tiền bạc có thể giải quyết thì chẳng đáng gọi là vấn đề. Thảo Dân thấy Triệu tiên sinh có nỗi lo khác chăng? Xem ra chẳng có việc gì giấu được ngươi. Quả thật, triều đình này khổ vì giặc oa phương Đông Nam đã lâu, có kẻ chủ hòa. Giang Vân, bổn vương hỏi ngươi, bọn giặc này nên đánh hay nên hòa đây? Giặc oa, đánh, nhất định phải đánh. Đuổi khỏi lãnh thổ Đại Xương của chúng ta, lẽ nào? Các văn quan trong triều đều nói rằng tốn quân viễn chinh, huy động binh mã, chi bằng vỗ về. Đây là cắt thịt nuôi hổ. Máu và nước mắt của dân chúng ven biển cùng quốc thể Đại Xương của ta há là tiền bạc có thể đong đếm được. Hơn nữa, giặc oa vốn là loài lang sói, phải đoạn gân cốt, bẻ nanh vuốt chúng, bằng không, ngài giảng đạo nghĩa với chúng sẽ cho rằng ngài dễ khinh. Hay, lời nói của ngươi thật thấu hiểu lòng ta. Quả là hậu sinh khả di, hậu sinh khả di. Nhưng mà Triệu tiên sinh, việc muốn đánh trận và có thể thắng trận lại là hai lẽ khác nhau. Giờ đến lượt ta hỏi, chúng ta đối phó với giặc oa có mấy phần thắng lợi? Vậy chúng ta đối đầu với giặc oa có mấy phần thắng lợi? Bọn hoa khấu này sinh trưởng nơi hải đảo, tính tình xảo quyệt, huống hồ hoa đao trong tay chúng lại vô cùng sắc bén. Biết bao hảo hán nơi đó, chẳng phải thua kém về dũng khí, mà là thua kém về binh khí. Chẳng lẽ chúng ta lại không thể rèn ra thứ đao kiếm tốt hơn oa đao sao? Ai bảo không rèn được? Bách luyện cương này do vương gia đích thân đốc tạo, kiên cố sắc bén, chém sắt như chém thép. Ngươi cũng đã nghe rồi đó. Cái gọi là bách luyện cương này, dù cho công bộ có ngày đêm rèn đúc không ngừng, thì cuối cùng một năm cũng chỉ có thể trang bị cho vài trăm thân vệ mà thôi. Quả nhiên là vấn đề về năng suất. Ngoài ra còn một mối họa lớn. Trong triều này vẫn có kẻ nuôi giặc bán nước. Vậy là đã phơi bày hết rồi. Triệu vương đã quyết tâm kéo ta xuống nước rồi. Ngươi nói không sai, kinh thành này chính là một hang quỷ, nuốt người không nhả xương. Nếu ngươi muốn có tước vị này thì phải cùng ta lấp hố, bắt quỷ. Chỉ cần bước ra bước đầu tiên, dù có tan xương nát thịt cũng không có thuốc hối hận. Giang Vân, bổn vương hỏi ngươi, ngươi dám không? Tiền lương là một hố sâu, vũ khí là sắt vụn đồng nát, phía sau còn có kẻ phóng tên ám hại, thật khó khăn thay. Tuy nhiên, ta làm ăn luôn có một nguyên tắc: sóng gió càng lớn, cá càng quý, rủi ro càng cao, thu nhập càng lớn. Cho nên, ba ngọn núi lớn này ta sẽ san bằng. Tốt. Trẫm quả thật đã xem thường ngươi rồi.
Chỉ trong vòng 1 tháng ngắn ngủi, 20 vạn đại quân tiền tuyến, giáp trụ binh khí đều đổi mới hoàn toàn. Lại còn chế tạo ra lưới chặn thuyền nhanh của Oa Khấu. Đây quả là một đại công. Thần đệ không dám nhận công, Hoàng huynh có điều chưa hay. Người thực sự bày mưu tính kế. Chính là người trước đây đã dâng lên phương pháp chế muối. Giang Vân ở Cô Tô. Giang Vân. Trẫm nhớ, hắn chỉ là một rể hiền của nhà thương gia. Làm sao có thể nhúng tay vào những việc trọng đại quân quốc như vậy. Mưu sĩ của thần, khi ở Cô Tô, mỗi khi nhắc đến người này, đều hết lời khen ngợi. Thần đệ cũng vô cùng hiếu kỳ. Bèn đến Cô Tô mời hắn ra làm việc. Hắn trước tiên dâng lên phương pháp luyện thép, sau đó lại sáng tạo ra dây chuyền sản xuất. Nếu không phải người này hiến kế, chúng ta khó lòng đạt được thành tựu này. Người này quả là một kỳ tài. Trẫm năm xưa chỉ ban cho gia đình hắn một thân phận hoàng thương, thật khiến trẫm có vẻ keo kiệt. Không phải, người này lại rất biết đủ. Hắn chỉ một lòng muốn kinh doanh, hoàn toàn không có hứng thú với việc quan trường. Chỉ là hắn muốn cầu một tước vị để nương thân. Nếu lần này bình định được Oa Khấu, vang danh uy vũ của nước ta, trẫm bèn ban cho hắn một tước vị, bảo toàn cho hắn cùng gia quyến được bình an trọn đời. Điều ấy có gì là khó khăn. Vậy thì thần đệ tại đây xin thay mặt hắn tạ ơn Hoàng huynh đã ban ân điển. À phải rồi, trẫm còn nghe nói rằng nơi phồn hoa nhất kinh thành dường như có một tử lầu tên là Thiên Thượng Nhân Gian vừa khai trương. Mảnh đất ấy cũng do ngươi phê chuẩn. Thần đệ quả thực đã phê chuẩn cho hắn một mảnh đất dùng để kinh doanh. Quốc khố đang eo hẹp, hai ngươi lại còn đại hưng vũ nhạc. Thật là hồ đồ. Chu tướng này ngày ngày đều đến chỗ trẫm tấu cáo rằng nay cả triều văn võ bá quan sau khi bãi triều, ngày ngày đều đổ xô đến nơi đó, đến nhà cũng chẳng về. Nếu các bậc quyền quý không tiêu xài, lấy đâu ra ngân lượng để chinh chiến? Đây cũng là chủ ý của Giang Vân. Rốt cuộc các ngươi đang kinh doanh loại hình gì? Nơi này là một chốn vừa có thể tắm gội, xoa bóp, lại còn có thể dùng bữa, nghỉ ngơi và thưởng thức hí kịch. Hồ đồ. Các bậc cột trụ của trẫm lại dùng bữa, xem hí kịch tại chốn nhà tắm, thật là làm ô uế phong nhã. Hoàng huynh, hôm nay trẫm sẽ vi hành xuất cung để đích thân thị sát một phen. Công tử, người xem. Số vàng được đưa tới tháng này sao lại không nhiều bằng tháng trước? Dạ công tử, chuyện là thế này. Gần đây triều đình tra xét quá gắt gao, phía Đông Hải cũng bất tiện. Nhưng công tử cứ yên tâm, việc kinh doanh mà Chu tướng giao phó cho chúng ta ấy là mối làm ăn chắc chắn có lời, không lỗ vốn. Chắc chắn có lời, không lỗ vốn, ổn định thì có ích gì chứ? Chu gia ta cần là sự tăng trưởng. Phụ thân ta trên triều đình đang gánh chịu áp lực lớn đến vậy, nuôi dưỡng đám phế vật các ngươi mà chỉ có bấy nhiêu thu nhập. Hả? Ấy, công tử, lời công tử dạy bảo chí phải, nhưng tiểu nhân nghe nói trong kinh thành có một sản nghiệp mới, doanh thu của nó phải, ôi chao, lợi hại vô cùng. Nếu nó thuộc về Chu gia chúng ta thì bấy nhiêu đây có đáng là gì? Phải đó, thứ này đáng gì chứ? Hả? Trong kinh thành này vẫn còn mối làm ăn nào mà Chu gia chưa nhúng tay vào sao? Có chứ. Chính là cái gần đây nổi tiếng nhất, Thiên Thượng Nhân Gian. Phải, ôi chao, kiếm lời vô số kể. Thiên Thượng Nhân Gian ấy, chẳng phải đó là do Vương Thế Văn mở ra sao? Ấy, điều này công tử lại không hay biết rồi. Bề ngoài thì là Vương Thế Văn, nhưng kẻ thực sự làm chủ lại là một người tên Giang Vân. Phải, kẻ này chính là thứ tử bị Giang gia chúng ta tống ra ngoài làm con rể ở rể. Một kẻ ở rể, làm sao hắn lại có thể kết giao với Vương Thế Văn, lại còn có bản lĩnh phát triển ở kinh thành này? Phải, công tử không biết đó thôi. Tên tiểu tử đó chẳng biết đã tu được phúc phần gì mà lại bám được cành cao là Triệu Vương. Phải, ta nói cho ngài hay, hắn hiện giờ luyện thép, buôn bán mở tiệm, toàn bộ tiền bạc kiếm được rất có khả năng đã trở thành thanh đao trong tay Triệu Vương. Triệu Vương ư? Hừ,
Ta ghét nhất chính là cái loại vương gia giả thanh cao hay gây cản trở này. Chẳng ngờ được rằng hai tên tay sai của hắn lại có thể gây dựng cơ nghiệp lớn đến thế. Phải đó. Này, công tử, ta nói ngài nghe. Tên Giang Vân này chẳng qua là một gã thương nhân nhỏ mọn, ngài chỉ cần động một ngón tay thâu tóm lấy cái thiên thượng nhân gian kia thì khối tài sản lớn nhường ấy chẳng phải sẽ thành tiền riêng của công tử sao? Phải nhỉ? Có lý. Này, cái túi tiền của Triệu Vương, bản công tử đây đã sớm muốn chọc thủng một lỗ rồi. Ngài xem này, phải. Hôm nay bản công tử hứng chí, quyết đến dạy dỗ gã rể hiền kia một bài học. Ôi, quá tuyệt. Ở chốn kinh thành này, rốt cuộc phải nhìn sắc mặt ai mà hành sự chứ? Hoàng lão gia, vở kịch này có vừa mắt ngài không? Còn cả sự phục vụ, cả thức ăn nơi đây, ngài có hài lòng chăng? Chốn này của ngươi, ăn mặc tiêu dùng, còn hưởng lạc hơn cả trong cung, thật là phóng túng, đáng phạt. Phạt các ngươi, từ nay cứ cách vài ngày, phải tiếp đãi ta cho chu đáo một phen. Nơi này của ngươi quả thực có chút môn đạo. Chẳng những kiếm được bạc, mà còn thu phục được lòng người. Tiếng tăm của Bạch Xà chuyện này đã truyền đến tận trong cung rồi. Người trên đài kẻ dưới sân đều nhập tâm sâu sắc quá. Huynh trưởng nói thật chí lý. Chúng ta sắp tới còn định diễn vở tướng sĩ Đại Xương dũng cảm kháng giặc oa. Đến lúc đó, bách tính cả thành sẽ đều biết được quốc lực của tướng sĩ Đại Xương ta. Ồ, ý tưởng hay đấy. Này, vở kịch này hát cái thứ gì thế này? Xui xẻo chết đi được. Khóc lóc sướt mướt, thật là xui xẻo. Đó là Chu Dục, đích tử của Chu tể tướng. Hắn cậy thế cha mình, luôn ở đây gây chuyện vô lý. Con trai của Chu Phổ ư? Quả là dạy con không nghiêm. Nhị vị gia, để ta ra xử lý một chút. Vẫn chưa khóc đủ sao hả? Lên giường của ra đây mà khóc tiếp đi. Đi. Công tử, công tử. Ta cứ ngỡ kẻ nào miệng hôi thối như vậy, hóa ra là Chu công tử. Sao nào, cơm phủ tể tướng ăn ngon quá, khiến ngươi no bụng rồi đến đây gây sự với ta sao? Vương Thế Văn à, ta đã bảo nơi rách nát này, sao lại nồng nặc mùi chua thối? Chính là ngươi, cùng tên con rể ở rể của ngươi, hóa ra là ý tại tử bất tại trà. Là nhắm vào ta. Nhắm vào ngươi, ngươi tính là cái thá gì? Bổn công tử chẳng qua là nghe nói vở kịch này không tệ, kết quả thì hay rồi, nghe như đi đưa tang vậy. Ấy, vở Bạch Xà chuyện này, từng câu từng chữ đều là tình nghĩa, tình sâu nghĩa nặng. Sao lại nói là đưa tang? Tình nghĩa? Ngươi có biết hôm nay là ngày gì không? Hả? Hôm nay, thừa tướng đương triều của ta phụng chỉ tiếp đón sứ đoàn Oa Quốc. Các ngươi thì hay rồi, cử người ở đây diễn cái vở kịch khóc lóc thảm thiết. Sao? Là muốn nguyền rủa hòa đàm thất bại, hay là muốn để khách quý từ phương xa đến? Phật ý. Ngươi kiếm chuyện phải không? Chu Dục, chúng ta diễn kịch của chúng ta liên quan gì đến Oa Quốc? Sao lại không liên quan? Sứ thần Oa Quốc đó
rất coi trọng điềm lành. Vở kịch này không thì ngập lụt, không thì trấn áp, làm kinh động nhã hứng của khách quý, phá hoại bang giao. Tội danh này các ngươi gánh nổi không? Hoa quốc hiện nay bế quan tỏa cảng, làm sao có thể cử sứ thần vào thành, e rằng là những tên oa khấu tự lập bè phái. Vậy theo ý ngươi, vở kịch này nên sửa thế nào? Đơn giản, đổi bộ đồ trắng này thành màu đỏ thắm. Lời thoại cũng sửa lại, đừng hát cái gì thiên niên đẳng nhất hồi nữa. Đổi thành hữu bằng tự viễn phương lai, bất diệt lạc hồ. À, còn nữa, tìm thêm vài cô nương nữa, đem đến Chu phủ để tấu nhạc múa hát cho sứ thần. Khách quý vui vẻ, bổn công tử sẽ trọng thưởng. Thân phận dù có thấp kém đến đâu cũng không múa hát cho người oa. Múa một điệu mà ngươi cũng thấy tủi thân sao? Ta nói cho ngươi biết, đó là bạn bè ngoại bang. Các ngươi có thể hầu hạ họ, là phúc khí của các ngươi. Ngươi có ý kiến? Hay là ngươi có ý kiến? Vì mấy tên oa nhân mà ở đây gây sự vô cớ, cái nhà họ Chu này rốt cuộc là thần tử của Đại Xương ta hay là chó giữ cửa của oa quốc? Cái lòng dạ nhà họ Chu này, người qua đường đều biết. Nhà họ Chu 3 đời làm tướng, thế lực đã ăn sâu bén rễ ở kinh thành. Không có bằng chứng xác thực thì không thể động đến họ, vậy cũng không thể để mặc họ. Giang Vân và Thế Văn không thể áp chế hắn, ta sẽ xuống ngay. Khoan đã. Ta đã nói với ngươi bao nhiêu lần rồi, ngươi nắm quyền, phải học cách xem kịch. Đều không có ý kiến, vậy còn không mau đi thay y phục trước mặt bổn công tử. Như Yên, vừa rồi, tuồng hát đến đoạn nào rồi? Bẩm công tử, là đoạn Thủy Yêm Kim Sơn. Chư vị, chuyện Bạch Xà kể về một xà yêu, dù thân là nữ nhi, nhưng vì tình yêu trong lòng, vẫn dâng nước ngập Kim Sơn, khơi dậy sóng to gió lớn, thề chết chống cự. Thế nhưng, có kẻ đến nước này, đối mặt với đao phủ của oa khấu, không những chẳng dám rút kiếm, mà còn đẩy nữ nhân Đại Xương ta ra ngoài mua vui cho kẻ thù. Chẳng lẽ Đại Xương ta không còn nam nhi nữa sao? Từ bao giờ Đại Xương ta lại phải nhờ đến một nữ nhi, trút bỏ y phục, trang điểm lộng lẫy, để hầu hạ lũ cầm thú đó? Từ bao giờ lại sa sút đến mức Đại Xương ta phải dùng tôn nghiêm để đổi lấy hòa bình? Từ bao giờ lại sa sút đến mức một nữ nhi phải trút bỏ y phục, trang điểm lộng lẫy để hầu hạ lũ cầm thú đó? Từ bao giờ lại sa sút đến mức Đại Xương ta phải dùng tôn nghiêm để sống hèn nhát, đổi lấy hòa bình? Đúng vậy, đại ca ta đang ở Đông Nam Thủy Sư, họ liều mình giữ vững bờ biển, chính là để không cho kẻ địch bước chân vào nhà, chính là để mẹ già ở nhà và vợ con không còn bị sỉ nhục. Ngươi đang nhổ nước bọt vào máu xương của những chiến sĩ tiền tuyến. Ta, Trương Mỗ, dù chỉ là một thương nhân, nhưng hôm nay kẻ nào dám động đến cô nương này, dám bắt nàng mặc hồng y này, ta sẽ đánh chết kẻ đó. Thật là sỉ nhục. Xưa có nỗi nhục cầu hòa của nhà Hán, nay có nỗi nhục nhà Chu. Hiến Vũ, ngươi đọc sách thánh hiền uổng công mà không biết liêm sỉ viết thế nào. Nếu triều đình thật sự phải hiến tế nữ tử để cầu hòa, sáng mai thiết triều ta sẽ đâm đầu chết ngay tại Kim Loan Điện này. Điện hạ đã bao giờ chỉ thị phải đàm phán hòa bình với người oa chưa? Nhà Chu chỉ có một đứa con trai này, thái độ của hắn chính là thái độ của nhà Chu. Theo ta thấy, sau này cũng không cần liên hệ với nhà Chu nữa. Các ngươi, đây là ngoại giao, là để giữ gìn đại cục, chẳng qua chỉ là một vũ nữ thôi mà. Vũ nữ không phải là dân chúng Đại Xương ta sao? Hôm nay ngươi dám hiến vũ nữ, ngày mai ngươi dám hiến thành trì, ngày mốt ngươi dám hiến thiên hạ bách tính. Họ Chu kia, cút đi cùng cái đại cục của ngươi. Ở đây chỉ có hảo hán đứng thẳng, không có kẻ yếu hèn quỳ gối. Cút ra ngoài, Đại Xương không cần loại xương mềm như ngươi. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút. Cô nương yên tâm, chỉ cần có ta ở đây, không ai có thể ép cô cởi y phục.
Giang huynh, những lời vừa rồi thật là hay. Tuyệt diệu. Chư vị, tiếp tục tấu nhạc, tiếp tục vũ. Hôm nay, mọi phí tổn ta sẽ chi trả. Ta muốn cho bọn oa khấu kia thấy, thủy triều của ta có thể dâng cao đến đâu. Sẽ có một ngày nhấn chìm thuyền giặc của chúng. Ngươi xem, công tâm là thượng sách, công thành là hạ sách. Đây chính là bất chiến tự khuất nhân chi binh. Thế hệ hậu bối ngày nay, quả thật tài năng xuất chúng, xem ra ta đã đánh giá thấp hắn rồi. Đại Sương có được hiền tài này. Xin chúc mừng Hoàng huynh. Đừng có giở trò với ta. Hừ. Người này thật sự không muốn làm quan sao? Người này hướng về tự do, dường như không muốn bị ai quản thúc, hay là ban cho hắn một đặc quyền. Thôi vậy, trời cao chim vỗ cánh. Chuyện đã giải quyết xong, đã làm phiền nhã hứng của hai vị gia, tiểu nhân đáng chết. Vở kịch vừa rồi còn đặc sắc hơn vở kịch trên sân khấu nhiều. Ngươi có tội tình gì đâu. Ngươi cứ mạnh dạn làm đi. Chỉ cần trong lầu của ngươi diễn là kịch chính khí, làm là việc lợi nước. Dù trời có sập, có ta và Triệu lão ra đây. Đa tạ Hoàng lão gia, đa tạ Triệu lão gia ấy. Nhưng mà đã đánh đứa nhỏ, người lớn chắc chắn sẽ nhảy ra. Lão phu ở kinh thành tuy có chút thể diện, nhưng có những âm mưu vẫn phải tự mình gánh vác. Đa tạ Hoàng lão gia chỉ điểm, mặc kệ là sói hay hổ, chỉ cần chúng đến đây, ta sẽ lột ra chúng. Tốt. Hôm nay được xem một vở kịch hay, tối nay sẽ ăn thêm 2 bát cơm. Cha, Hài Nhi biết lỗi rồi. Hài Nhi không ngờ Giang Vân kia lại xảo quyệt đến thế, lại lợi dụng đám dân đen xem kịch kia. Nhưng Hài Nhi không chịu thiệt thòi. Hài Nhi thấy tình thế không ổn, liền lập tức rút lui, không để chúng bắt được nhược điểm. Không chịu thiệt thòi. Ngươi dẫn người đi gây rối, bị người ta vài câu nói, liền sợ hãi cụp đuôi chạy về. Còn nói không chịu thiệt thòi. Cha, con, Hài Nhi sợ nếu ở lại, chúng sẽ càng. Dục Nhi, con có biết cây tùng này vì sao lại quý giá không? Vì nó biết cách tạo thế rất tốt, cũng như làm quan vậy. Gia tộc Chu ta có thể đứng vững trong triều, dựa vào chính là cái thế khiến người khác không thể nhìn thẳng này. Nhưng hôm nay, trước mặt những quý tộc kia, ngươi lại để một tên con rể ở rể chỉ thẳng mặt mắng chửi, còn sợ hãi bỏ chạy thục mạng. Ngươi không mất mặt, mà là mất đi uy danh của gia tộc Chu. Hiện giờ những người ủng hộ chúng ta đã ít đi. Chúng ta bây giờ chỉ còn một con đường để đi. Cha, con sai rồi. Hài Nhi cũng bị người ta xúi giục mà. Cha biết. Tướng gia, Tâu tướng gia, xin tha mạng. Hai kẻ khốn cùng như chó mất chủ, lại muốn lợi dụng con ta làm bia đỡ đạn, còn muốn mượn đao nhà họ Chu để giết người. Trong vườn và trong ao, hình như đã chật chỗ rồi. Đã bao lâu không dọn dẹp rồi. Tâu tướng gia, xin tha mạng. Tiểu nhân nguyện lập công chuộc tội. Ngài muốn tiểu nhân làm gì cũng được. Tướng gia, xin tha mạng. Chu tướng, xin hãy đợi một chút. Nghe nói các ngươi thở xưa buồn muối, đường thủy phía tây kia. Các ngươi có quen thuộc không? Quen lắm, chúng ta đã đi qua hàng trăm, hàng ngàn lần rồi. Đúng. Kinh thành phòng vệ nghiêm ngặt, Triệu Vương đã phong tỏa mọi cửa ải. Ta đi đường thủy, vận chuyển số hỏa dược và binh khí kia, cần có người dẫn đường. Hai kẻ này không thể trọng dụng. Ngươi nên suy nghĩ kỹ,
Triệu Vương không biết từ đâu tìm được tiền lương, binh khí, liên tục vận chuyển ra tiền tuyến. Nếu không ra tay nữa, chúng ta sẽ không chống đỡ nổi. Ngoài bọn họ ra, khó tìm được người thông thạo đường xá, lại có thân phận hợp lý. Đúng. Đúng vậy, tiểu nhân chỉ lo dẫn đường. Không biết gì cả, bảo đảm sẽ đưa hàng đến nơi. Đúng. Cút ra ngoài. Một thân đầy mùi máu tanh, làm ô uế cây của ta. Cha, bọn họ có thể thành sự không? Một kẻ vô danh tiểu tốt, như một trận gió yêu nghiệt, lại có thể thổi bùng ngọn lửa của Triệu Vương lên lần nữa. Cha, nhi tử sẽ lập tức tìm người đi bắt hắn. Không kịp nữa rồi, lửa đã bùng lên. Tên đã lắp vào cung, không thể không bắn. Phía quân doanh, con hãy đi liên lạc. Dục Nhi, chúng ta chỉ có một cơ hội duy nhất. Lần này nhi tử nhất định sẽ thành công, tuyệt đối không để phụ thân thất vọng. Nương tử, thật đẹp. Không thể đẹp bằng nàng. Tĩnh như xử nữ, động như thỏ chạy, quả là tiên nữ dáng trần. Giờ chàng không còn thấy thiếp hoang dã nữa chứ? Nàng nói gì vậy? Có tiên nữ dáng trần bảo vệ phủ đệ, vinh hạnh còn không kịp nữa là. Kia chẳng phải là trưởng quỹ thư quán sao? Sao cũng đến kinh thành rồi? Ta đi canh chừng. Công tử, sách của ngài, tiểu nhân đã mang đến rồi. Công tử thần cơ diệu toán, thủ lĩnh oa khấu hải quỷ hoàn, dưới sự giúp đỡ của Chu gia đã bí mật vận chuyển một lô binh khí vào thành. Tối qua bọn chúng đã giấu đồ vật ở một nơi bí mật trong hoàng cung. Chu gia đây là chó cùng rứt dậu, trực tiếp muốn mưu phản rồi. Hiện giờ, binh sĩ ở biên ải không còn thiếu lương thảo binh khí nữa. Nếu bọn chúng ngồi yên chờ chết, chỉ có thể bị chúng ta tiêu hao đến kiệt sức. Bệ hạ đã biết chuyện này chưa? Chưa bắt được chứng cứ của Chu gia, không thể ra tay, nhưng cũng đã bố trí phòng bị. Ý của vương gia là đêm nay hãy tráo đổi lô hàng kia, ngày mai trực tiếp giao chiến. Đồ vật ta đã chuẩn bị xong, đêm nay sẽ hành sự. Công tử đại nghĩa, vương gia sẽ phái trăm binh sĩ hộ tống ngài. Ta cũng muốn đi. Không được, chuyện này trọng đại. Hải quỷ hoàn sẽ đích thân tọa chấn, nguy hiểm lắm. Hay cho chiêu phân hoa phất liễu. Tại hạ mắt kém, trước đây chỉ nghĩ phu nhân là khuê các tiểu thư, không ngờ lại có thân thủ như vậy. Công lực này, e rằng Cấm Quân thống lĩnh cũng chưa chắc đã sánh bằng. Phu quân, luận trí mưu thiếp không bằng chàng, nhưng luận về võ nghệ này, thiên hạ ít người có thể thắng được thiếp. Công tử, hãy mang phu nhân theo đi. Bọn hải quỷ hoàn đều là tử sĩ, bản thân hắn thực lực cũng cao thâm khó lường, có phu nhân ở đây, phần thắng sẽ tăng gấp bội. Vậy được. Vợ chồng đồng lòng, tát biển đông cũng cạn. Ai đó? Hai người các ngươi ở lại, những người khác theo ta. Ai ra? Nương tử, thân thủ của nàng quả là thứ cần thiết khi đi xa.
Đừng đùa nữa, không còn thời gian đâu, các ngươi mau đi đi, ta ở đây canh chừng. Được. 4 người các ngươi theo ta. Vâng. 4 người các ngươi hãy bảo vệ nương tử của ta thật tốt nhé. Vâng. Cẩn thận nhé, nương tử. Đi. Huynh đệ, hãy mở tất cả các hòm ra kiểm tra, nếu bên trong chứa vũ khí, hãy đổ nước chúng ta mang theo vào. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được để dính vào người. Hành động phải nhanh, tư thế phải oai phong. Công tử, nước này là để giúp chúng rửa sạch đao sao? Cái này. Nhớ kỹ nhé, nước này tuyệt đối không được để dính vào người. Đây chính là... Cứ coi như nó là hóa cốt thủy đi. Cao, thật sự là cao kiến. Mọi người cẩn thận. Mấy con chuột các ngươi dẫn dụ chúng ta đi nhưng lại không vào trong. Vì sao vậy? Rùa rụt cổ, mau ra đây. Lại phái một nữ nhân ra đánh nhau. Thật nực cười. Rút. Nương tử, nàng sao vậy? Phu quân, thiếp thấy nóng quá. Nương tử, bọn tiểu nhân này lại mang theo loại thuốc này bên người. Đi, nương tử. Nương tử. Hai người các ngươi theo ta vào xem sao. May mà ta trở về kịp lúc, chúng vẫn chưa kịp động thủ. Nương tử, nàng không sao chứ? Ta lỡ chạm vào người nàng rồi, đừng trách ta. Tiểu Thanh, mau đi thỉnh đại phu, có bao nhiêu thì thỉnh bấy nhiêu. Vâng tiểu thư, ngươi hãy gắng gượng, khoan đã. Đừng đi. Nhưng tiểu thư người đã trúng độc rồi. Phải. Ta quả thực đã trúng độc. Nhưng hình như ta trúng hợp hoàn tán. Lang trung vô dụng thôi. Hợp hoàn tán. Vậy chẳng phải là phải. Sao còn chưa mau ra ngoài, đóng cửa cho kỹ, không ai được phép vào. Vâng. Vậy cô ra, hãy chịu khó một chút. Ta sẽ đi canh cửa, đảm bảo một con ruồi cũng không lọt vào được. Này. Ồ, nương tử, nàng đừng hoảng hốt, vi phu có chút y thuật. Ta sẽ xem bệnh cho nàng ngay, bọn gian tặc này thật đáng giận. Sao lại có thể hạ loại thuốc này cho nàng chứ? Phu quân, thiếp nóng quá. Giờ đây như có lửa đốt trong người, chỉ có chàng mới cứu được thiếp. Ta sẽ giúp nàng hạ nhiệt, nàng đợi chút ta đi lấy nước cho nàng. Không cần nước. Cần chàng. Này. Này. Đai lưng này sao lại khó cởi đến vậy? Ai lại thắt nút chết thế này? Đừng cởi nữa, nương tử. Kịch này của nương tử còn chưa tinh xảo làm đó. Chàng đã nhìn thấu rồi sao? Phải đó. Mạch tượng của nàng bình ổn vô cùng, cường tráng như trâu.
chẳng giống như đã trúng hợp hoan tán chút nào. À phải, có chút hỏa khí trong người, nàng nên chú ý. Phải, thiếp bệnh rồi, thiếp giả vờ đó. Nếu thiếp không giả vờ, chàng có ở lại không? Ngày ngày đều sớm đi tối về. Gặp Triệu Vương, gặp Vương Thế Văn, chỉ không gặp thiếp. Giờ bên ngoài đều đồn rằng chàng nay đã công thành danh toại, đệ nhất mỹ nhân thiên hạ Liễu Như Yên cũng chủ động dâng mình vào lòng chàng. Nói cản, đệ nhất mỹ nhân thiên hạ này chẳng phải đang ngự trên người ta mà ra oai đó sao? Thiếp thấy chàng chính là chê thiếp, chỉ biết múa đao dưỡng thương, chẳng hiểu phong hoa tuyết nguyệt, chê thiếp trong ngày đại hôn đã cho chàng một trận ra oai phủ đầu đúng không? Chuyện đã từ thuở nào rồi? Sao nàng lại có thể lật lại chuyện cũ chứ? Và lại, phong hoa tuyết nguyệt tuy đẹp, nhưng ta vẫn thích hơn cái vẻ oai phong lẫm liệt, con hổ cái ngự trên người ta đây. Hổ cái gì mà hổ cái? Thật khó nghe. Vậy thì, nữ hiệp, nữ tướng, cầm miệng. Nếu chàng đã yêu ta đến vậy, thì hôm nay chàng không muốn ngủ cũng phải ngủ. Nếu nhất định phải ngủ thì hãy ngủ thật say, ngủ cho thỏa thích. Sứ giả Hải Quỷ Hoàn, mắt ngài sao lại bị thương? Tạ ơn bệ hạ quan tâm. Hạ thần hôm qua đùa mèo, vô ý bị mèo cào. Mèo của đại xương ta quả là hung dữ, đến cả bản lĩnh của ngươi cũng không tránh khỏi. Giữ mình khiêm nhường, đừng kiêu căng. Hôm đó trong thư phòng, quả thật ta đã quá nghiêm khắc. Ta tuổi đã cao, cũng mong con sớm ngày có thể gánh vác việc lớn. Hài Nhi hiểu rõ. Chu Dục, lần trước ở thiên thượng nhân gian của ta, ngươi còn hăng hái đến vậy. Hôm nay đại yến tiếp sứ giả, lại không ăn không uống, chẳng lẽ có tâm sự gì sao? Ngươi thích ăn đến vậy, hãy tranh thủ cơ hội mà ăn nhiều vào. Ra tay. Chu Phổ, đây là ý gì? Bệ hạ, thần đã tra rõ. Triệu Vương cấu kết oa khấu, mưu toan giết vua. Chỉ tiếc rằng lão thần đến cứu giá đã muộn, bệ hạ bị thích sát, lão thần chỉ kịp chu diệt nghịch đảng ngay trước điện. Không ngờ, quả nhiên đã chiêu dụ được binh lính của Huyền Cơ Doanh. Chu Phổ, trẫm đối đãi với ngươi không tệ, 3 đời nhà họ Chu làm tể tướng, được sủng ái không suy. Vì sao lại làm việc đại nghịch bất đạo này? Bệ hạ, không ai hiểu lòng đế vương hơn người. Nếu lão thần không liều một phen, nhà họ Chu sẽ không còn đường sống. Chu Phổ à Chu Phổ, ta thấy ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ tiểu nhân vì tư lợi mà mưu đồ son ngôi đoạt vị. Giang Vân, trăm nghe không bằng một thấy, ngươi quả nhiên là kẻ sắc sảo, lợi khẩu. Chỉ là thiên hạ này, kẻ thắng làm vua. Nếu ta thắng, lịch sử này sẽ do lão phu viết. Ra tay. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Lực đạo quen thuộc này, quả nhiên là yêu nữ ngươi. Hôm nay
xem ngươi bảo vệ tên Bạch Diện thư sinh này thế nào, hắn sẽ tự bảo vệ mình. Hôm nay, chúng ta hãy kết thúc mọi chuyện. Ấy, các vị thái quân đừng đuổi theo ta chỉ là một người buôn bán thôi. Sao lại thế này? Cái này ta cũng không biết, đao của chúng ta có vấn đề. Sao lại thế này? Ta cũng không biết, đao của chúng ta có vấn đề. Xin lỗi. Vẫn là ta làm. Ta đã làm chút tiểu xảo vào đao của các ngươi. Cha, chúng ta mau rút lui thôi. Trời diệt ta rồi. Không phải tội của chiến tranh. Nhát kiếm này là để trả cho những bách tính bị ngươi tàn hại. Triệu gia quân hộ giá, bảo vệ bệ hạ và vương gia, bắn tên. Dục nhi, hài nhi bất tài, bấy lâu nay chưa từng khiến người an lòng. Hôm nay, cuối cùng cũng làm được một việc đúng đắn. Cha, ngươi phải sống tiếp. Dục nhi. Con trai, cứu ta với, cầu xin con, hãy cứu lấy ta. Giang Vạn Sơn, gan ngươi cũng thật lớn đấy. Ăn thì chẳng biết đủ, làm thì chẳng nên thân. Vậy mà ngươi còn dám mưu phản. Không phải, ta là bị bọn chúng ép buộc, ta chẳng làm gì cả. Con trai, nể tình phụ tử chúng ta. Cầu xin con hãy thả ta ra, bảo bọn họ thả ta không được sao. Cấu kết giặc oa, tội không thể tha, đó là giới hạn của ta. Giải đi. Con trai, cứu ta với, cứu lấy con trai ta với. Đúng là vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Nay, nghĩa thương Giang Vân, trí dũng song toàn, cứu giá có công, bình định phản loạn, đặc phong làm an quốc công. Thế tập võng thế, ban đan thư thiết khoán. Thê tử là Đường Thị Thanh Uyển, nữ trung hào kiệt, không nhường đấng mày râu, hộ giá có công, đặc phong làm hộ quốc nhất phẩm phu nhân. Thấy quan lớn hơn 3 cấp, cô tô Đường gia, trung quân ái quốc, ban miễn tử kim bài, ban biển hiệu thiên hạ đệ nhất thương. Tâm thử. Tạ ơn bệ hạ. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Bệ hạ thánh minh. Ái khanh bình thân. Tạ ơn bệ hạ. Giang Vân, trận chiến hôm qua ngươi lập đại công. Trẫm nghe nói, năm xưa ngươi vì huynh trưởng mà ở rể nhà họ Đường, chịu không ít tủi nhục, khởi bẩm bệ hạ. Những tủi nhục thần chịu, chẳng đáng là bao. Nhưng thần có thể cưới được Thanh Uyển, đã là phúc phận lớn nhất của thần rồi. Dẫu là phúc khí, nhưng ngươi là giường cột nước nhạc, sao có thể mãi ở dưới trướng người khác. Hôm nay trẫm xin làm Nguyệt lão một lần nữa. Dưới gối trẫm có một vị công chúa, bệ hạ. Hôm nay trẫm xin làm Nguyệt lão một lần nữa. Dưới gối trẫm có một vị công chúa, bệ hạ. Hoàng huynh, đặc biệt thích tham dự hôn lễ. Truyền khẩu dụ của trẫm. Giang Vân, Đường Thanh Uyển, tình tựa kim cương, trẫm đặc ban hôn, tái kết lương duyên. Từ hôm nay,
Giang Vân không còn là rể hiền nhà họ Đường mà là gia chủ nhà họ Đường. Hơn thế nữa, đại xương ta, An Quốc công. Tạ ơn bệ hạ. Nương tử, nàng thật mỹ lệ. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Nương tử, nàng còn nhớ chăng? Ngày ấy, cũng là ánh nến đỏ này. Chỉ là khi ấy, cân son điểm tô. Người khoác lên mình giá y lại chính là ta. Ta vẫn còn nhớ như in ngày đó, cả thành đều cười nhạo. Người qua đường cười cợt. Giang gia cũng cười chê. Thật không ngờ, đây lại là bút tích của kẻ ở rể nhà họ Đường. Chẳng lẽ Đường ra đến cả một bộ y phục tử tế cũng không mua nổi sao? Ta nhớ chứ. Vậy còn bây giờ thì sao? Bây giờ ư? Nay ta đã là quốc công, trở thành bậc thủ phú, lại còn cưới được người nương tử tốt đẹp và mỹ lệ nhất thế gian này. Họ có hối hận cũng đã muộn màng. Phu quân, đừng bận tâm đến họ nữa. Đêm đã khuya rồi. Nương tử, lần này đến lượt ta ở phía trên, chàng đừng hòng.